안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 예, 그동안 평안하셨습니까? Mọi người thời gian qua có khỏe không ạ? 네, 지난 수양회 때 고생 많으셨죠? Chắc là hội tu dưỡng vừa rồi mọi người cũng vất vả nhiều rồi đúng không ạ? 아, 즐거우셨어요? Vui à? 네. 그 요한계시록 14장에 보면요. Ở trong sách Khải Huyền đoạn 14 ạ. 우리가 주님 안에서 행하는 수고들은 다 죽음 이후까지 우리를 따라온다고 Có 그랬습니다. nói rằng tất cả những sự vất vả của chúng ta ở trong Chúa đều theo với chúng ta sau khi chúng ta chết đi ạ. 예, 잠시 지나갈 세상에서 영원히 남을 수고를 할 수 있다라는 게 우리에게 감사한 일입니다. Và vậy nên là cái việc mà chúng ta có thể chịu vất vả vì những thứ đời đời ở trong thế gian chóng qua này là một điều rất cảm tạ. 그래서 즐겁다고 하신 거죠? Bởi vậy nên chắc vậy, thế nên mọi người mới nói là vui đúng không ạ? 네. 기도하고 Chúng ta cùng 시작하겠습니다. cầu nguyện và bắt đầu ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 우리 아버지 하나님 진심으로 Chúng 감사드립니다. con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 죄인인 저희 불쌍히 또 사랑으로 여겨주심에 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã thương xót và dùng tình yêu thương của Ngài để yêu thương lấy chúng con. 예수님의 보혈로 저희 모든 죄를 깨끗이 영원히 씻어주심에 참으로 Chúng con 감사드립니다. thực lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã dùng huyết máu để rửa sạch mọi tội lỗi của chúng con. 주님께서 친히 반석되시고 또 세워가시며 함께하시는 교회 안에 지체 삼아 주심도 Chúng 감사드립니다. con cũng thực lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã trở thành vầng đá và xây dựng nên hội thánh để cho chúng con trở thành chi thể ở trong hội thánh này. 하나님의 말씀과 또 믿음의 교제를 통해서 영원한 것을 위해 또 주님을 위해 살아갈 수 있는 힘을 공급해 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng cảm tạ Chúa vì Ngài ban cho chúng con sức mạnh để cho chúng con có thể sống vì Chúa ở trong lời của Chúa và trong sự thông công về đức tin. 이 시간 하나님의 말씀을 사모함으로 주님 앞에 나온 우리 사역원교회 형제자매님들 있습니다. Ở đây cũng có những anh chị em hội thánh Sài Gòn của chúng con là những người yêu mến lời của Chúa đang đến với trước lời của Ngài. 각 사람에게 필요한 말씀으로 심령을 환히 비춰 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài chiếu sáng tâm linh của anh chị em bằng lời của Chúa. 그래서 저희의 삶이 주님 보시기에 더 빛이 되는 삶이 될 수 있도록 인도해 Xin 주시옵소서. Chúa dẫn dắt để đời sống của chúng con có thể trở thành đời sống tỏa sáng. 이 마지막 때에 저희가 오직 마음을 주님께로 향할 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để trong thời kỳ cuối cùng này tấm lòng của chúng con chỉ hướng đến Chúa. 혹 고난 중에 있는 성도분 있다면 Nếu có tí hữu nào đang trong khổ nạn, 함께 하시는 주님 또 도우시는 주님을 더욱 신뢰할 수 있도록 도와주시옵소서. nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để càng tin tưởng vào Chúa và dựa dẫm vào Chúa hơn nữa. 복음을 전하는 모든 발걸음마다 주님께서 앞서 행해 주시고 함께하여 Nguyện 주시옵소서. xin Chúa Ngài đi trước và ở cùng với tất cả mọi bàn chân truyền giao tin lành. 더 많은 영혼들이 저희를 통해 구원받음으로 오직 주님께서 기뻐하시고 오직 주님께서 영광 받으시길 원합니다. Đều hôm qua chúng con mà chỉ mỗi Chúa nhận được vinh quang và chỉ một mình Chúa được vui mừng. 오늘의 모든 일정도 선하신 주님께서 함께하여 주시길 간구드립니다. Nguyện xin Chúa là đấng thiện lành ở cùng với mọi thì giờ ngày hôm nay của chúng con. 고마우신 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 구약 성경 사무엘상 27장입니다. Chúng ta cùng mở sách Kinh Thánh Cựu Ước, sách Samuel nhất đoạn 27 ạ. 사무엘상 27장 Samuel nhất đoạn 27 ạ. 1절입니다. Câu 1 ạ. 구약 성경 455페이지 정도 됩니다. Trang 327 ở đầu sách ạ. 제가 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc ạ. 다윗이 그 마음에 생각하기를 내가 후일에는 사울의 손에 망하리니 블레셋 사람의 땅으로 피하여 들어가는 것이 상책이로다. 사울이 이스라엘 온 경내에서 나를 수색하다가 절망하리니 내가 그 손에서 벗어나리라 하고 David thầm nghĩ rằng chắc một ngày kia ta sẽ chết bởi tay Saul, tốt hơn là ta nên trốn sang đất Philippines để Saul không còn tìm bắt ta trong khắp lãnh thổ Israel nữa. Như vậy ta sẽ thoát khỏi tay vua. 예, 그리고 30장입니다. Đoạn 30 à?
6절에요. câu 6 ạ. 30장 6절은 같이 Đoạn 읽겠습니다. 30 câu 6 chúng ta cùng đọc ạ. David lâm 백성이 vào tình 각기 cảnh rất nguy 자기들을 khốn 위하여 vì người ta 마음이 định ném đá 슬퍼서 ông bởi 다윗을 tâm 돌로 hồn 치자 하니 mọi người đều 다윗이 cay đắng 크게 khi nghĩ 군구하였으나 đến các 그 con 하나님 trai và 여호와를 con gái mình, 믿고 nhưng 용기를 David lại lấy lại 얻었더라. được nghị lực nhờ Giê-hô-va Đức Chúa Trời mình. 예, 여기 6절 말씀에요. Ở trong lời Kinh Thánh số 6 này ạ, 예, 크게 군구하였으나. ở trong này có nói rằng vào cảnh rất nguy khốn à. 예, 오늘은 크게 군구하여질 때에라는 제목으로 같이 말씀을 배워보겠습니다. Hôm nay thầy sẽ chia sẻ chủ đề để cho chúng ta cùng học với chủ đề đó chính là khi rất nguy khốn à. 우리 한국 분들은 이 군급해진다라는 말을 평소에 잘 쓰지 않죠. Bình thường thì người Hàn chúng ta không hay sử dụng cái từ nguy khốn này đúng không ạ? 예, 그 뜻은 베트남어 그대로 위콘이잖아요. 위험해져서 곤란해지다라는 뜻입니다. Và đúng như tiếng Việt của chúng ta, cái từ nguy khốn này đó chính là cảm thấy trở nên nguy hiểm ở trong hoàn cảnh khốn khó, 다윗은 ngặt nghèo ạ. 하나님의 사람이었습니다. David là người của Đức Chúa Trời ạ. 근데 그 하나님의 사람 다윗도요. 궁급하여졌을 때, 그것도 크게 궁급하여졌을 때가 몇 번 있었습니다. Nhưng mà kể cả David người của Đức Chúa Trời thì cũng đã có những lúc, thậm chí là có một vài lúc là rất nguy khốn ạ. 사방이 꽉 막힌 것처럼 정말 숨을 쉴 수 없는 것처럼 그런 어려움들을 만난 것이죠. David đã gặp phải tình cảnh là cảm giác như tứ phía đều bị chặn lại và cảm giác như không thể thở nổi ạ. 다윗이 그때 어떻게 대처를 했을까요? Vậy thì lúc đó David đã làm như thế nào ạ? 어떻게 다윗이 대처했을 때 상황이 더 좋아졌고 Làm thế nào David đã làm thế nào và tình cảnh đã được tốt lên như thế nào ạ? 또 다윗이 어떻게 대처했을 때 상황이 더 악화가 됐을까요? Và khi mà David làm thế nào mà khiến cho tình cảnh trở nên xấu đi ạ? 성경을 통해서 같이 확인을 해보고 chúng ta- 답을 얻으려고 합니다. Chúng ta sẽ cùng xác nhận thông qua Kinh Thánh để lấy được lời đáp án ạ. 왜냐면요. Bởi vì ạ, 우리 그리스도인들도 신앙생활하는 중에 크게 궁급하여질 때가 있을까요? 없을까요? khi mà cơ đốc nhân chúng ta thực hiện đời sống đức tin thì có những lúc mà chúng ta cảm thấy rất nguy khốn hay là không ạ? 많습니다. Có nhiều ạ. 그렇기 때문에요. 우리는요. Vì vậy nên chúng ta 오늘 말씀을 통해서 이 성경을 통해서 잘 정리를 해놔야 되겠습니다. chúng ta cần phải thông qua bài giảng ngày hôm nay, thông qua lời Kinh Thánh để sắp xếp lại những nội dung này thật tốt ạ. 그래야 우리가 크게 궁급해졌을 때에 바른 선택을 할 수 있습니다. Phải thế thì trong lúc rất nguy khốn chúng ta mới có thể đưa ra sự lựa chọn đúng đắn được ạ. 즉 믿음으로 극복할 수 있게 된다는 것이죠. Tức là chúng ta có thể khắc phục được bằng đức tin đấy ạ. 우리 다시 여기 사무엘상 27장 돌아가 Chúng 보겠습니다. ta cùng quay lại Samuel nhất đoạn 27 ạ. 1절에요. Câu 1 ạ. 다윗이 그 마음에 생각하기를 내가 후일에는 사울의 손에 망하리니 블레셋 사람의 땅으로 피하여 들어가는 것이 상책이로다. David thầm nghĩ rằng chắc một ngày kia ta sẽ chết bởi tay Saul, tốt hơn là ta nên trốn sang đất Philippines để Saul không còn tìm bắt. 이 블레셋은 이스라엘의 대적입니다. Philippines là kẻ đối địch với lại dân Israel ạ. 유대인이었던 다윗이 왜 대적 블레셋으로 도망을 가려고 했을까요? Nhưng mà tại sao David, một người Do Thái, lại đi đến trại quân của địch để trốn ở đó à? 예, 그 배경부터 같이 한번 살펴볼게요. Vậy thì chúng ta sẽ xem từ bối cảnh trước ạ. 예, 다윗은요 고난이 참 많았던 사람이었습니다. David là người nhiều khổ nạn à? 이 다윗의 인생을 크게 두 부분으로 나눌 수 있습니다. Cuộc đời của David có thể chia ra làm hai phần à? 다윗이 왕이 되기 전 그리고 다윗이 왕이 된 이후입니다. Đó là trước khi trở thành vua và sau khi mà trở thành vua. 다윗이 왕이 되기 전에 있었던 일들은 사무엘상 16장부터 끝장까지 기록이 돼 있고요. Những cái việc mà trước khi David trở thành vua có được ghi chép ở trong sách Samuel nhất từ đoạn 16 cho đến phần cuối à? 그리고 다윗이 왕이 된 이후에 이제 죽음을 앞둔 시점까지 그 기록은 사무엘 하에 기록돼 있습니다. Và những nội dung ghi chép về việc David sau khi trở thành vua cho đến lúc mà ông sắp chết là được ghi chép trong sách Samuel 2 à? 근데 다윗은요 왕이 될 때까지 정말 고난이 많았습니다. Nhưng mà cho đến khi trở thành vua thì David đã gặp phải rất nhiều khổ nạn à? 왜냐하면 Bởi 이 vì 다윗이 왕이 되기 전에 왕이 사울이었는데요. bởi vì trước khi mà David trở thành vua thì vị vua trước đó chính là vua Saul ạ. 이 사울이요 다윗을 죽이려고 했던 거예요. Lúc này Saul thì luôn cố gắng giết David ạ. 그래서 다윗은 12장에 걸쳐서 사무엘상 12장에 걸쳐서 도피하는 도망가는 그런
내용이 여기 기록되어 있습니다. Bởi vậy nên David đã phải vượt qua 12 đoạn ở trong Samuel và đang sống một cái đời sống lẩn trốn ở đây ạ. 왜 그럼 사울은 다윗을 죽이려고 했을까요? Tại vì sao Saul lại muốn giết David như vậy ạ? 그게 이제 사무엘상 17장에 나오죠. Nội dung đó thì xuất hiện trong Samuel nhất đoạn 17 đúng không ạ? 당시는 이제 블레셋과 이스라엘이 전쟁을 할 때입니다. Lúc đó là thời điểm dân Israel với quân Philippines đánh nhau ạ. 이제 블레셋의 대장 Đại quân 괴수였던 골리앗이 나와서 이스라엘 사람들에게 소리치는 거예요. lúc đó đại tướng của quân Philippines là tên Goliath đã đứng ra để thách đấu với dân Israel ạ. 이스라엘 사람들아, 너희 중에 한 사람 내어 보내라. Hỡi những người Israel, hãy gửi một người của các ngươi ra đây đấu với ta. 그 사람과 내가 한번 싸워 보자. Hãy để người đó đánh với ta. 그 사람이 이기면 우리 블레셋이 너희 종이 되는 거고, Nếu như mà người đó thắng thì quân Philippines chúng ta sẽ trở thành đầy tớ của các ngươi. 내가 이기면 너희 이스라엘 너희가 우리 종이 되는 거야. Còn nếu ta thắng thì các ngươi phải thành đầy tớ của bọn ta. 골리앗이 40일 동안 아침 저녁으로 이스라엘 사람들에게 소리를 치는데요. Và trong suốt 40 ngày tên Goliath này đã liên tục phỉ báng và thách thức dân Israel ạ. 이스라엘 그 누구도 사울 왕을 포함해서 그 누구도 그 앞에 못 나가는 겁니다. Và kể cả là vua Saul không một dân nào của Israel dám ra đứng thách đấu với tên Goliath ạ. 골리앗 키가 얼마나 됐었어요? Bởi vì tên Goliath này cao bao nhiêu mét ạ? 3m가 넘었습니다. Tên Goliath này cao 3 mét ạ. 야, 멀리서 이렇게 봐도 정말 위압감이 들고 무섭게 느껴졌을 Kể 거예요. cả nhìn từ xa cũng đã cảm thấy được cái sự uy hiếp và sợ rồi ạ. 그런데 목동이었던 다윗이 10대 소년이었던 다윗이 그 골리앗을 쓰러뜨렸습니다. Nhưng mà một mục đồng là David, một cậu thanh niên trẻ tuổi chỉ khoảng mười mấy tuổi lại dám ra đứng và làm ngã tên Goliath đó ạ. 하나님을 향한 믿음과 하나님을 향한 사랑의 힘으로요. Bằng sức mạnh của bằng sức mạnh mà Đức Chúa Trời ban cho và bằng sức mạnh của tình yêu thương ạ. 대단하죠? Rất là tuyệt vời đúng không ạ? 블레셋 대장 골리앗이 죽었습니다. Và tên đại tướng Goliath của quân Philippines đã chết ạ. 블레셋 군대의 사기는 땅에 떨어졌습니다. 사기가 완전히 떨어졌어요. 블레셋의 사기. 네. 사기 뭐라 그럴까요? 전쟁하려는 그런 마음. Tinh thần chiến đấu của quân Philippines đã rơi xuống tận đất ạ. 그리고 이스라엘의 사기는 하늘을 찌를 듯 올라간 것이죠. Còn tinh thần chiến đấu của quân Israel thì đã thấu lên tận trời ạ. 그 전쟁에서 다윗의 그 큰 공로로 이스라엘이 승리하게 됩니다. Và nhờ cái trận chiến đó mà David đã lập được công lớn để giành chiến thắng cho dân Israel ạ. 이제 그 승리에서 돌아오는 이스라엘을 위해서 그 군대들을 위해서 이스라엘 여인들이 이제 노래를 부릅니다. Và lúc này các nữ nhân của Israel đã hát ca mừng để chúc mừng cho sự chiến thắng quay trở về của quân Israel ạ. 우리 베트남도 보면요. Như ở Việt Nam mình cũng vậy ạ. 외국에서 축구 대회하고 우승하고 돌아오면 Khi mà đội bóng đá của chúng ta mà giành được chiến thắng từ nước ngoài quay trở về ạ. 뭐 감독, 코치진 선수들 버스 타고 이렇게 하노이 시내로 들어오잖아요. Thì khi mà cái xe buýt chở vận động viên rồi cả huấn luyện viên đi từ sân bay về vào trong nội thành phố ạ. 그러면요 그 도로 곁에 베트남 우리 국민들이 나와서 와 환호하고 소리치고 합니다. Thì lúc này ạ, người dân Việt Nam mình đổ xô ra ngoài đường, đứng ở hai bên đường hô hào rồi chúc mừng ạ. 근데 생각을 해보십시오. Nhưng mà chúng ta hãy thử nghĩ xem lúc này ạ, 축구 경기는 져도 죽진 않습니다. cho dù là có thua ở trong một trận chiến, một trận bóng đá thì cũng không đến mức là chết ạ. 근데 전쟁은 지면 죽는 거예요. Nhưng mà nếu như thua trong trận chiến là chết ạ. 근데 내 남편이 살아서 돌아오고 내 아들이 살아서 돌아오니 여인들이 얼마나 기뻤겠어요. Nếu vậy thì tấm lòng của những người nữ nhân khi mà thấy chồng của mình hay là con của mình còn sống sót quay trở về thì vui biết bao ạ. 그래서 이제 여인들이 사울 왕을 이제 위해서 노래를 부릅니다. Bởi vậy nên các nữ nhân này đã hát ca ngợi bài hát dành cho vua Saul ạ. 가사를 잘 들어보세요. Mọi người hãy nghe kỹ lời bài hát nha. 사울이 죽인 자는 천천히요. Người Saul giết là hàng nghìn, 다윗이 죽인 자는 만만이로다. còn người David giết thì hàng vạn vạn. 이거 제가 아무렇게나 음을 붙인 거 아닙니다. Không phải là thầy gắn bừa vào đâu ạ. AI에게 물어봤어요. Mà thầy là hỏi AI hát đấy ạ. 이 가사에 알맞은 음이 무엇이니? Thầy hỏi AI là làm một cái giai điệu như thế nào để phù hợp với cái lời này. 왜냐하면 또 졸고 계신 분들이 있을 수 Nên là 있으니까. tại vì là có thể là có người buồn ngủ ở đây ạ. 네, 깨워드리려고요. Thầy hát như vậy để cho mọi người tỉnh đấy ạ. 여인들이요 사울을 칭찬해야 되는데 사울보다
다윗을 더 칭찬해 버린 거예요. Những người nữ nhân này đáng nhẽ ra phải ca ngợi mình Saul hoặc là ca ngợi Saul hơn, nhưng mà họ lại là ca ngợi David hơn à? 비교당하는데 기분 좋을 사람이 누가 있겠습니까? Và nếu mà bị so sánh như vậy thì làm gì có ai cảm thấy thoải mái và dễ chịu à? 물론 한 가지 예외가 있긴 합니다. Đương nhiên là có một trường hợp ngoại lệ à? 이 자녀들을 부모랑 비교해서 칭찬하면요, 부모님들은 좋아합니다. Khi mà so sánh con cái với ba mẹ và khen ngợi con cái thì ba mẹ vui ạ. 아이고, 당신 아드님이 당신보다 잘생겼네요. Ôi con trai của anh đẹp trai hơn anh à? 당신 따님이 참 당신보다도 똑똑하네요. Con gái của anh chị là thông minh hơn anh chị à? 그런 얘기 들으면 부모님들 화내셔요, 좋아하셔요? Khi mà nghe như vậy thì ba mẹ cảm thấy cáu giận hay là cảm thấy vui à? 좋아하셔요. Sẽ thấy vui đúng 그 không ạ? 한 가지 예외 말고는 비교당하는데 좋아하는 사람 없습니다. Ngoại trừ trường hợp đó ra thì bình thường ạ, nếu bị so sánh thì không ai thích cả. 우리 비교하는 말 하면 안 되는 거예요. Chúng ta không được nói những cái lời so sánh à? 근데 비교하는 말을 들어서 화가 나더라도요. Nhưng mà cho dù nghe cái lời so sánh xong cảm thấy cáu giận đi nữa à? 그 부정적인 감정을 내가 하나님 안에서 잘 풀어버릴 수도 있습니다. Nhưng mà mình cũng có thể giải tỏa cái cảm xúc tiêu cực đó ở trong Chúa thật là tốt ạ. 분을 내어도 죄를 짓지 말고 해가 지도록 분을 품지 말고라고 Ở 하셨어요. trong sách Kinh Thánh là cho dù là có đếm cơn, khi mà anh em nóng giận thì đừng phạm tội, đừng căm giận cho đến lúc mặt trời lặn à. 예, 화가 날 수는 있죠. Mình có thể nổi giận à. 부정적인 감정이 들 수 있습니다. Mình có thể có cái cảm giác không tốt, cảm xúc không tốt ạ. 근데 우리도요, 주님 안에서 그 감정들을 잘 풀어내야 되는 Nhưng mà 거예요. chúng ta cũng cần phải giải tỏa những cái cảm xúc không tốt đó ở trong Chúa thật là tốt ạ. 근데 이 사울은 그 부정적인 감정을 잘 털어내지 못했습니다. Nhưng mà Saul đã không giải tỏa được cái cảm xúc không tốt đó ạ. 아까 제가 인용했던 말씀 구절이 에베소서 4장 26절이거든요. Câu Kinh Thánh vừa nãy thầy vận dụng là ở trong sách Ephesos đoạn 4 câu 16 ạ. 그 다음 구절을 기억하실까요? Mọi người có nhớ cái câu đằng sau là gì không ạ? 마귀로 틈을 타지 못하게. Đó là đừng tạo một cơ hội nào cho ma quỷ ạ. 우리가 부정적인 감정을 잘 털어내지 못하면요. Nếu như mà chúng ta không loại bỏ tốt được những cái cảm xúc tiêu cực ạ, 사단 마귀가 우리 마음에 틈을 타게 됩니다. thì Satan và ma quỷ nó sẽ lợi dụng cái khe hở đó và đi vào trong lòng của chúng ta. 사울은 다윗에 대한 그 질투심을 주님 안에서 하나님 안에서 잘 풀지 못했습니다. Saul đã không có giải quyết tốt được cái tấm lòng ganh tị với David ở trong Chúa tốt ạ. 그런 사울에게 악신이 크게 임했죠. Và lúc đó thì ác thần, ác linh đã nhập vào, đã quấy rầy Saul đúng không ạ? 그리고 사울이요, 자기를 위해서 수금을 연주해 주는 다윗에게 창을 던졌습니다. Và lúc đó ạ, David thì đang gảy đàn để làm giải tỏa cho Saul, nhưng mà lúc đấy Saul lại ném hạ giáo vào David đúng không ạ? 우리도 교훈을 받을 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể đón nhận được bài học ạ. 사울이 분노, 이 부정적인 감정을 잘 풀지 못하니까요. Bởi vì là cái sự phẫn nộ và cái cảm xúc không tốt này của Saul không được giải tỏa. 자기를 위해 주는 다윗에게 창을 던졌습니다. 죽이려고. Saul đã ném giáo cho người đang giúp đỡ mình để giết ạ. 자기 충신에게. Đối với trung thần của mình ạ. 우리도 그럴 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể như vậy ạ. 우리 마음의 그 분노 그리고 그 부정적인 감정들을 잘 풀지 못하면요. Nếu như mà chúng ta không giải quyết được cái cảm xúc phẫn nộ và cái cảm xúc tiêu cực ở trong mình ạ, 절대 해서는 안 되는 말을 가까이 있는 사람에게 할 수도 있습니다. thì chúng ta có thể nói những cái lời tuyệt đối không được nói với những người ở lân cận, ở gần mình ạ. 절대 해서는 안 되는 행동을 내 가까이 있는 사람에게 할 수도 있습니다. Chúng ta cũng có thể làm những cái hành động mà không được phép làm với cái người ở gần mình ạ. 그러다 보면 내가 사랑하는 사람, 내 가까이 있는 사람에게 죽을 때까지 잊혀지지 않는 상처를 남길 수도 있는 거예요. Nếu vậy là mình có thể tạo ra một cái sự tổn thương không thể nào mà xóa mờ cho đến khi chết được dành cho người mà ở cạnh mình ạ. 부부 사이에도요. Kể cả giữa vợ chồng với nhau ạ. 우리 형제 자매들 사이에도요. Giữa anh chị em của nhau cũng vậy ạ. 부모 자식 사이에서도요. Giữa ba mẹ với con cái cũng vậy ạ. 아무튼 사울은 Tóm lại, Saul ạ, 자기를 위해 주는 다윗을 죽이고자 했습니다. đã cố giết David là người đang giúp đỡ mình ạ. 근데 다윗은 그 자리를 피할 뿐입니다. Nhưng mà David ạ, chỉ cố né khỏi cái hoàn cảnh đó thôi ạ. 사울은 다윗을 죽이려고 했지만요. Mặc dù là Saul định giết David ạ, 다윗은 사울에게 창을 던지지 않았습니다. nhưng mà David không ném giáo lại Saul ạ. 그 이후로도 사울은요, 이 부정적인 감정을 잘 털어내지 못했어요. Nhưng mà sau đó ạ, Saul vẫn không có giải quyết được cái tấm lòng tiêu cực của mình ạ. 그래서 자기가 군대 장관으로 임명했던 다윗을 천부장으로 강등시켜 버립니다. Bởi vậy nên là Saul đã giáng chức David từ một tướng chỉ huy xuống chỉ thành một cái người chỉ huy 1000 quân thôi ạ.
다윗이 골리앗을 쓰러뜨렸잖아요. David là người đã làm ngã tên Goliath à? 또 사울이 다윗을 보내는 곳마다 다윗이 일을 지혜롭게 행하는 겁니다. Và mỗi nơi mà Saul cử David đến thì ông đều thi hành một cách rất khôn ngoan à? 사울이 너무나 만족했고요. Saul đã rất là mãn nguyện à? 이스라엘 백성들도 너무 좋아했습니다. Dân Israel cũng rất yêu thích à? 그래서 사울이 다윗을 자기 손으로 군대 장관으로 임명을 했는데요. Bởi vậy nên là chính Saul đã dùng tay của mình để thăng chức cho David trở thành tướng chỉ huy. 우리로 치면은 국방부 장관으로 다윗이 임명이 된 거예요. Tướng chỉ huy ở đây mang tầm giống như là bộ trưởng Bộ Quốc phòng à? 근데 사울이 그 다윗을 천부장으로 1000명의 군인을 관리하는 천부장으로 좌천시킨 거예요. Nhưng mà lúc đó Saul lại giáng chức David xuống tướng chỉ huy 1000 quân, tức là một người chỉ huy được 1000 quân thôi ạ. 다윗은 잘못도 없는데요. David đâu có làm gì sai đâu ạ. 다윗이 억울할 수 있잖아요. David có thể oan ức đúng không ạ? 불평불만 품을 수 있잖아요. Có thể mang theo lòng uất hận và bất mãn đúng không ạ? 근데 다윗은 사표 안 썼습니다. Nhưng mà David không viết thư xin nghỉ việc à? 나 안 해. Tôi không làm nữa đâu. 너희들끼리 잘해봐라. Các anh tự biết tự làm đi. 사울 너 혼자 다 해먹어라. Saul tự biết đi, tự làm đi. 그렇게 안 했어요. David không có làm vậy à? 그리고 비록 천부장으로 좌천이 됐지만 자기가 맡은 일을 최선을 다해서 했습니다. Và mặc dù giáng chức xuống làm chỉ huy 1000 quân ạ, nhưng David vẫn làm trung tín ở trong công việc của mình ạ. 오히려 자기에게 주어진 일을 더 지혜롭게 성실하게 행했습니다. Mà ngược lại ạ, David còn làm công việc được giao cho mình một cách rất khôn ngoan và nhiệt tâm ạ. 그런 다윗과 하나님이 함께 하셨어요. Và Đức Chúa Trời đã ở cùng với David đó ạ. 우리도 다윗과 같은 일을 겪을 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể gặp phải chuyện giống như David ạ. 분명히 열심히 내가 수고를 했는데 Rõ ràng là mình đã vất vả làm ạ. 내가 교회를 위해 열심히 봉사했는데요. Mình đã vất vả phục vụ vì hội thánh ạ. 인정이 아니라 비난을 받을 때가 있습니다. Nhưng mà có lúc mình không phải là nhận được sự công nhận mà nhận lại cái sự phỉ báng à. 결과는 더 나빠질 수도 있습니다. Kết quả có thể không tốt hơn à. 나는 정직하게 성실하게 행했는데요. Rõ là mình làm một cách rất chính trực và siêng năng ạ. 오해를 받기도 합니다. Nhưng có khi lại bị hiểu lầm à. 주변 사람들이 그 수고와 노력을 몰라줄 때도 있습니다. Có khi những người xung quanh lại không biết đến cái sự vất vả đó của mình ạ. 그때 너무 속상해하지 마셔요. Lúc đó thì mình đừng có cảm thấy chạnh lòng nhiều ạ. 아니 나 안 해라는 생각도 하지 마셔요. Và chúng ta cũng đừng có suy nghĩ là ôi thôi không làm nữa à. 하나님은 다 아십니다. Đức Chúa Trời biết hết à. 속상할지라도 하나님을 사랑함으로 하나님의 일을 계속하는 그 사람을 아십니다. Đức Chúa Trời biết một người dù có buồn lòng nhưng vì yêu thương Đức Chúa Trời vẫn liên tục làm đến cùng à. 여러분 내가 하나님 앞에 떳떳하면 되는 겁니다. Thưa mọi người, chúng ta chỉ cần đường chính trước mặt Đức Chúa Trời là được ạ. 하나님은 다 아시거든요. Đức Chúa Trời biết hết ạ. 하나님은 그런 사람과 함께 하십니다. Và Đức Chúa Trời thì ở cùng những người như vậy à. 요셉도 그랬습니다. Joseph cũng vậy à. 요셉은 다른 사람들이 아니라 형들에게 팔려서 애굽으로 갔어요. 노예가 됐어요. Joseph ạ, không phải là bị ai khác mà lại là chính các anh trai của mình bán sang làm nô lệ của Ai Cập ạ. 요셉이 얼마나 억울해요. Joseph thì oan ức biết bao đấy à. 남도 아니고 원수들도 아니고 형들에게 팔려서 애굽으로 간 거예요. Bị bán sang Ai Cập làm nô lệ không phải bởi người lạ, cũng không phải bởi kẻ thù mà lại bởi chính các anh ruột của mình ạ. 요셉은 하나님을 원망할 수도 있었습니다. Ở trong hoàn cảnh đó, Joseph có thể oán trách Đức Chúa Trời ạ. 요셉은요. 자기 삶을 포기할 수도 있었습니다. Joseph cũng có thể từ bỏ cuộc đời của mình à. 근데 요셉은 그렇게 하지 않았어요. Nhưng mà Joseph đã không có làm như vậy à. 그렇게 한다고 나에게 뭐가 유익하겠습니까? Làm như vậy thì có ích gì cho mình à? 뭐가 나에게 도움이 되겠습니까? Có giúp ích gì cho mình à? 요셉은요. 자기가 처한 상황을 하나님의 허락하신 상황으로 받아들였어요. Joseph đã tiếp nhận cái hoàn cảnh xảy ra đối với mình là hoàn cảnh mà Đức Chúa Trời cho phép à. 그래서 요셉은 오히려 주어진 환경에서 최선을 다했습니다. Mà bởi vậy ạ, nên là Joseph đã làm hết sức mình có thể ở trong cái hoàn cảnh đó à. 그러니까 창세기 39장에 하나님께서 요셉과 함께 하셨다는 말씀이 4번이나 반복해서 나옵니다. Bởi vậy nên trong sách Sáng Thế Ký đoạn 39 có xuất hiện 4 lần cái câu rằng Đức Chúa Trời ở cùng với Joseph à. 뿐만 아니라 요셉의 주인 보디발이 요셉과 함께 하시는 하나님까지 알게 됐죠. Và thậm chí là Pô-ti-pha là người ở cạnh cũng đã thấy được Đức Chúa Trời thông qua Đức Chúa Trời ở cùng với Joseph à. 예, 우리 형제자매님들 억울하고 힘든 상황을 만나실 수 있습니다. Anh chị em của chúng ta cũng có thể gặp phải những cái chuyện khó khăn hay là oan ức à. 그래서 마음이 궁급해질 수 있습니다. Và cũng có thể khiến cho tấm lòng của mình cảm thấy nguy khốn à. 그때는 내가 하나님을 신뢰하고 내게 맡겨진 일을 더 열심히 할 때입니다. Nhưng đó là lúc mà chúng ta cần dựa dẫm và tin tưởng và làm công việc của Đức Chúa Trời hơn nữa à. 누군가는 그런 모습을 볼 겁니다. Ai đó sẽ nhìn thấy cái hình ảnh này của chúng ta. 야, 저분 참 신앙이 대단하시고 Người kia có đức tin quả thực rất là tuyệt vời. 많이 힘드실 텐데.
Rõ ràng là trong hoàn cảnh đó thì chắc là mệt mỏi lắm, 많이 어려우실 텐데. sẽ rất là khó. 그래도 주님을 믿음으로 Nhưng mà- 저렇게 최선을 다하시는구나. Nhưng mà người đó vẫn làm hết mình vì đức tin nơi Chúa. 나도 저렇게 살아야지. À, mình cũng phải sống như người đó. 예, 그렇게 사시는 분들이 교회 안에 많이 계시잖아요. 그 교회는 진짜 힘 있는 교회입니다. Thực sự ạ, khi mà có nhiều những người như vậy sống ở trong hội thánh ạ, thì hội thánh đó là hội thánh vững mạnh, hội thánh có sức ạ. 어쨌든 사울의 변심으로 다윗은 좌천됐지만 주어진 상황에서 열심히 일했습니다. Mặc dù bởi cái sự thay đổi của Saul khiến cho David cảm thấy mệt mỏi, nhưng mà ông đã làm hết mình trong cái hoàn cảnh của mình ạ. 다윗은 거기서 지혜롭게 일을 더 잘하니까요. 백성들은 다윗을 더 좋아하고 사울은 더 두려워집니다. David làm trung tín và khôn ngoan ở trong công việc của mình, nên dân chúng càng yêu mến David hơn và càng sợ Saul hơn ạ. 사울이 더 위축되는 거예요. Saul lại càng cảm thấy bị o ép hơn ạ. 그럼에도 불구하고 사울은 그 부정적인 마음을 잘 풀어내지 못했습니다. Nhưng mà dẫu ở trong tình cảnh như vậy, Saul cũng không có giải quyết được tấm lòng của mình thật tốt ạ. 더 악해지죠. Ông lại càng trở nên ác hơn đúng không ạ? 그때 사울의 둘째 딸이었던 미갈이 다윗을 좋아하게 됩니다. Lúc đó con gái của Saul là Mikanh đã thích David ạ. 근데 사울이요 그 마음까지 이용을 해서 다윗을 죽이려고 해요. Thậm chí Saul còn lợi dụng tấm lòng đó để cố giết David ạ. 사울 진짜 못됐죠. Saul thực sự rất xấu tính đúng không ạ? 자 사람이요 미움이라는 감정에 붙잡히면 앞뒤 살이 분별을 못하는 거예요. Nếu như con người ta bị cái cảm xúc ghét bỏ nắm giữ lấy ạ, thì sẽ không có thể nhìn thấy phía trước sau được cái gì nữa ạ. 이제 사울은 자기 손으로 다윗을 죽이는 게 아니라 Lúc này không phải là Saul muốn dùng tay của mình, chính tay của mình để giết David nữa ạ. 이스라엘의 적인 블레셋 사람들을 이용해서 다윗을 죽이려는 계획을 세웁니다. Saul lên kế hoạch là mượn tay của Philippines là những kẻ đối đầu với lại dân Israel để giết David ạ. 자기 손에 피 안 묻히겠다라는 것이죠. Có nghĩa là Saul không muốn dính máu của David trên tay mình đúng không ạ? 베트남 말로는 러이덥 찌덥이라고 합니다. Ở tiếng Việt thì gọi là lấy độc trị độc đúng không ạ? 그러죠. Đúng ạ. EJ Lấy độc trị độc ạ. 오랑캐로 오랑캐를 무찌른다. Lối lấy độc trị độc ạ. 어쨌든 이 사울이 이 다윗에게 얘기를 하는 거예요. 딸 미갈을 주는 조건으로 블레셋 사람 양피 100개를 가져오라고 합니다. Nói chung ạ, Saul đã nói với David là để lấy được con gái Mikanh của mình thì cần phải có một điều kiện là phải lấy được 100 dương bì của người Philippines ạ. 그러면 결혼시켜주겠다고 한 거예요. Nếu vậy thì Saul sẽ cho cưới ạ. 사울의 계략은 뭐예요? Kế sách của Saul ở đây là gì ạ? 다윗이 블레셋 사람들 양피를 구하러 가면 적진으로 뛰어들면 아 블레셋 사람들의 칼에 맞아 죽겠구나 예상한 겁니다. Ông dự kiến rằng nếu như mà David nhảy sang trại quân của Philippines thì sẽ bị quân Philippines đánh chết. 근데 놀랍게도 Nhưng mà một điều ngạc nhiên thay ạ, 다윗이 블레셋 사람 양피 100개가 아니라 200개를 가져옵니다. không phải là David chỉ lấy 100 dương bì của người Philippines mà lấy được tận 200 dương bì ạ. 그것도 사울이 말했던 기간 훨씬 앞에 그걸 가져와요. Và thậm chí là David còn hoàn tất lấy được cái đó về trước cái thời hạn định mà Saul nói ạ. 자, 사울이 더 두려워진 거예요, Và 다윗이. Saul lúc này càng sợ David hơn ạ. 자기 힘으로도 블레셋 사람의 힘으로도 다윗을 죽일 수가 없는 거예요. Bằng sức của mình, bằng sức của quân Philippines cũng không giết được David ạ. 이제는 대놓고 사람들에게 말을 합니다. Và lúc này vua Saul đã nói thẳng với người ta luôn ạ. 아들 요나단에게 그리고 신하들에게 다윗을 죽이라고 명령합니다. Và vua đã đưa ra mệnh lệnh với hạ thần cũng như con trai của mình là Jonathan, hãy giết David ạ. 이때부터 다윗의 도피 생활이 본격적으로 시작이 Và 됩니다. bắt đầu từ khi này ạ, đời sống lẩn tránh, trốn tránh của David đã chính thức bắt đầu ạ. 다윗이 한순간에 지명 수배자가 된 거예요. Trong một khoảnh khắc ạ, David đã trở thành một người phải lẩn trốn ạ. 한 10년 동안요. Trong suốt 10 năm ạ. 다윗이 국내 이스라엘을 여기저기 도망 다니기도 했다가 Khi mà ở trong đất Israel thì David cũng phải đi đây đi đó ạ. 이제 외국으로 도망을 가는 겁니다. Rồi sau đó là phải trốn ra ngoài nước ngoài ạ. 그러니까 다윗이 얼마나 두려웠겠어요. David sợ biết bao ạ. 왕과 신하들과 거의 모든 사람들이 자기를 죽이려고 하니 얼마나 두렵겠어요. Bởi vì là vua và các hạ thần của vua đều muốn giết mình nên là sợ biết bao ạ. 우리가 회사나 교회에서 단 한 사람과 갈등이 생겨도 마음이 참 힘듭니다. Ví dụ chỉ cần ở công ty hay ở hội thánh có người mà có vấn đề với mình thôi, trong lòng của mình đã thấy rất là bất tiện, không thoải mái rồi ạ. 그러죠. Đúng không ạ? 근데 그 많은 사람들이 자기를 죽이려고 하니 다윗이 얼마나 두려웠겠어요. Nhưng mà nhiều người muốn giết David như vậy thì trong tấm lòng của David cảm thấy bất tiện và sợ biết bao ạ. 한 달도 아니고 Cũng không phải là 1 tháng ạ. 1년도 아니고 Không phải 1 năm ạ. 10년이니까요. Mà thậm chí là suốt 10 năm ạ. 다윗이 지칠 대로 지친 겁니다.
David cũng đủ để có thể kiệt quệ trong cái hoàn cảnh như vậy à? 자, 이런 배경 속에서 다시 본문으로 들어가 Và 보겠습니다. trong một bối cảnh như thế này chúng ta sẽ đem theo nó để quay lại cái câu chủ đề hôm nay à? 자, 27장 1절에 Đoạn 27 câu 1 à? 다윗이 그 마음에 생각하기를 내가 후일에는 사울의 손에 망하리니 블레셋 사람의 땅으로 피하여 들어가는 것이 상책이로다. David thầm nghĩ rằng chắc một ngày kia ta sẽ chết bởi tay Saul, tốt hơn là ta nên trốn sang đất Philippines để Saul không còn tìm bắt ta. 아, 10년이니까요. Bởi vì là 10 năm rồi ạ. 다윗이 육체적으로도 많이 지쳤을 Về mặt 것이고 thể xác thì David cũng đã kiệt quệ nhiều ạ. 정신적으로도 정말 많이 힘들었을 겁니다. Về mặt tinh thần thì David cũng đã rất là mệt mỏi ạ. 왜냐하면 상황이 나아질 기미가 보이지 않거든요. Bởi vì là hoàn cảnh không có thấy dấu hiệu của cái việc là nó tiến triển tốt hơn ạ. 이제 진짜 죽을 것 같은 겁니다. Và bây giờ cảm giác như là sắp sẽ chết ạ. 그때 다윗이 한 가지 상책, 좋은 묘안을 생각을 해내죠. Lúc đó thì David đã nghĩ ra một cái thượng sách ạ. 다윗이 그 마음에 생각하기를 상책이로다. David thầm nghĩ rằng chắc một ngày kia. 아, 이렇게 하면 되겠다. David thầm nghĩ rằng tức là suy nghĩ rằng chắc như thế này là được. 다윗이 생각했던 좋은 방법은 이스라엘을 떠나서 적국 블레셋으로 가는 것이었습니다. Cái phương pháp mà David nghĩ ở đây đó chính là rời khỏi đất Israel và đi sang trại quân là Philippines, là kẻ đối đầu với lại Israel ạ. 아마 그러면 사울도 자기 추적하는 걸 포기하고 자기도 더 안전해질 거라고 생각을 했겠죠. David nghĩ rằng nếu như mà vậy thì kẻ thù của mình là Saul sẽ không có truy đuổi mình nữa và mình sẽ được an toàn khỏi Saul ạ. 근데 문제는요. Nhưng vấn đề là 그게 하나님의 뜻은 아니었다라는 겁니다. đó không phải là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 다윗이 그 마음에 생각하기를 David thầm nghĩ trong lòng. 자기 생각이죠. Cái đó là suy nghĩ của David thôi ạ. 다윗이 블레셋으로 실제로 도망을 갔습니다. David thực tế đã trốn sang trại quân của Philippines ạ. 이게 다윗이 당장은 사울의 위험을 피할 수 있었습니다. Ngay tức khắc lúc đấy thì David đã có thể né được cái sự nguy hiểm từ Saul ạ. 결과적으로 다윗은 이 일 때문에 더 큰 어려움을 만나게 됩니다. Nhưng mà về mặt kết quả thì vì việc này mà David gặp phải cái khó khăn lớn hơn ạ. 우리 그리스도인들도 고난을 만날 때가 있습니다. Cơ đốc nhân chúng ta cũng có nhiều khi gặp phải khổ nạn ạ. 고난이 길어질 때가 있습니다. Cũng có khi khổ nạn kéo dài ạ. 그 고난의 이유를 모를 때가 있습니다. Cũng có lúc mình không hiểu được cái lý do của khổ nạn đó ạ. 지치죠. Làm mình kiệt quệ mất sức đúng không ạ? 힘듭니다. Làm mình mệt mỏi ạ. 그때요. Lúc đó ạ, 하나님께 묻지 않고 내 생각대로 할 수도 있습니다. mình có thể không cầu hỏi Đức Chúa Trời mà làm theo suy nghĩ của mình ạ. 아, 이렇게 하면 아마 이렇게 되겠지. Nếu như làm thế này thì chắc sẽ được thế này này. 이렇게 하면 더 좋은 결과가 오겠지. Làm thế này thì chắc sẽ có kết quả tốt này. 근데 내가 볼 때는 상책이지만 하나님 보실 때는 하나님 뜻이 아닐 수도 있는 거예요. Trong mắt của mình có thể thấy đây là thượng sách, nhưng mà khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào thì đây chưa hẳn có thể là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 더 나아가서 내 생각이 하나님의 뜻을 거스를 수도 있습니다. Và thậm chí hơn thêm nữa, cái suy nghĩ của mình nó có thể là đang đối ngược lại với suy nghĩ ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 내 생각이 문제를 해결할 것처럼 보여도 그렇지 않을 때가 얼마나 많습니까? Cho dù có thể là mình thấy như là cái suy nghĩ của mình nó đang là cách giải quyết, nhưng mà có nhiều lúc thì nó lại không phải vậy ạ. 다윗은 이스라엘을 떠나는 선택을 했는데요. David đã lựa chọn cái việc đó là rời khỏi dân Israel ạ. 고난이 있다 그래서 그 힘든 곳을 떠나는 게 답은 아니죠. Vì có khổ nạn nên tìm cách né tránh khỏi nơi có khổ nạn đó thì nó không phải là đáp án ạ. 직장 생활이 갑자기 힘들어졌다고 직장을 그만두는 것은 답이 아닙니다. Cái việc mà thấy rằng ở nơi làm việc mệt mỏi nên là nghỉ việc, đó không phải là đáp án à? 부부 사이의 갈등이 심해졌더라도 서로 갈라서는 건 하나님의 뜻이 아닙니다. Cho dù là cái sự mâu thuẫn giữa vợ chồng có nghiêm trọng đi nữa, nhưng mà cái sự chia tách vợ chồng nó không phải là ý muốn của Đức Chúa Trời à? 내가 교회 안에서 어려운 갈등을 겪더라도 교회를 떠나는 게 답은 아닙니다. Và cho dù mình có gặp phải khó khăn, thử thách ở trong hội thánh đi chăng nữa, nhưng mà cái việc mà mình rời khỏi hội thánh đó không phải là đáp án à? 내 생각이 하나님 뜻을 거스를 수도 있는 거예요. Suy nghĩ của mình nó có thể đối nghịch lại ý muốn của Đức Chúa Trời à? 다윗처럼요. Giống như David à? 그러면 Nếu vậy thì 왜 다윗은 고난 중에 블레셋 그 적국으로 가는 선택을 했을까요? tại vì sao trong khổ nạn như thế này, David lại lựa chọn là đi sang trại quân địch là Philippines à? 왜 블레셋으로 가는 게 최고의 선택이라고 생각을 Tại 했을까요? vì sao David nghĩ rằng cái việc trốn sang trại quân Philippines là cái kế sách tốt nhất à? 다윗의 말에 답이 있습니다. Ở trong lời nói của David có đáp án đấy à? 1절이요. Câu 1. 다윗이 그 마음에 생각하기를 내가 후일에는 사울의 손에 망하리니 David thầm nghĩ rằng chắc một ngày kia ta sẽ chết bởi tay Saul.
고난이 길어지니까 다윗의 믿음이 약해졌던 것 같아요. Vì khổ nạn kéo dài nên có lẽ rằng đức tin của David đã trở nên yếu đi à? 내가 후일에는 사울의 손에 망할 것이다. David nghĩ rằng chắc một ngày kia mình sẽ chết bởi tay của Saul thôi. 진짜 그럴까요? Có thực sự là vậy không à? 다윗이 죽고 사는 게 진짜 사울의 손에 달렸을까요? Có thực sự là cái vấn đề sống chết của David nằm trong tay Saul không à? 결코 그렇지 않습니다. Kết cục không phải là như vậy à? 시편 31편 15절에 보면요. Ở trong sách Thi Thiên đoạn 31 câu 35 à? 다윗이 말하기를 David nói à? 내 시대가 주의 손에 있사오니라고 고백했습니다. David đã nói rằng sinh mạng của con nằm trong tay Chúa. 아마 이런 일들을 많이 겪고 했던 기도라고 생각이 듭니다. Có lẽ rằng đó chính là lời cầu nguyện sau khi mà trải qua rất nhiều khổ nạn như thế này à? 내 시대가, 내 생명이, 내 삶이 주님의 손에 있다. Sinh mạng của con, đời sống của con nằm ở trong tay Chúa. 사실입니다. Đấy là sự thật ạ. 우리 모든 그리스도의 삶은 주님의 손에 달려 있습니다. Đời sống của mọi cơ đốc nhân của chúng ta đều nằm ở trong tay Chúa. 이 하나님은 영영이 우리 하나님이시니 죽을 때까지 우리를 인도하시리로다. Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời của chúng ta đời đời và Ngài dẫn dắt chúng ta cho đến khi chết. 예외가 없습니다. Không có ngoại lệ à? 모든 그리스도인들은 하나님의 손 아래서 보호받고 있습니다. Tất cả mọi cơ đốc nhân đều nhận được sự bảo vệ dưới tay của Đức Chúa Trời ạ. 바로 지금 이 순간에도요. Kể cả ngay khoảnh khắc này ạ. 에베네셀 기억하십니까? Mọi người có nhớ về Ebenezer không ạ? 여호와께서 여기까지 우리를 도우셨다. Đức Giê-hô-va đã giúp đỡ chúng tôi cho đến tận bây giờ. 지금까지의 삶을 되돌아보십시오. Mọi người hãy nhìn lại cuộc đời của mình vừa qua xem ạ. 정말 하나님께서 여기까지 우리를 도우셨습니다. Mọi người sẽ biết được rằng thực sự Đức Chúa Trời đã giúp đỡ mình cho đến bây giờ ạ. 하나님은 결코 우리를 잊지 않으십니다. Đức Chúa Trời tuyệt đối không có quên đi chúng ta. 하나님은 결코 우리를 버리지 않으십니다. Đức Chúa Trời tuyệt đối không có bỏ đi chúng ta. 우리는 독생자의 생명으로 하나님이 사셨거든요. Vì Đức Chúa Trời đã mua chúng ta bởi huyết của con độc nhất à. 임마누엘, Emmanuel, 하나님이 우리와 함께 하시다. Đức Chúa Trời ở cùng với chúng ta. 사실입니다. Đó là sự thật à. 고난이 길어지니까 다윗이 그 사실을 잊어버렸던 것 같아요. Vì khổ nạn kéo dài nên có lẽ rằng David đã quên mất đi sự thật này à. 우리도 그럴 수 있죠. Chúng ta cũng có thể như vậy đúng không ạ? 고난 중에 우리의 마음이 점점 무너져 내립니다. Tấm lòng của chúng ta dần trở nên suy sụp vì khổ nạn kéo dài à. 고난이 길어지면 하나님에 대해 오해를 하기 시작합니다. Vì khổ nạn kéo dài nên chúng ta bắt đầu có thể có sự hiểu lầm về Đức Chúa Trời à. 무슨 오해입니까? Sự hiểu lầm gì đây ạ? 하나님이 나와 함께 하지 않으시나 보다. À chắc là Đức Chúa Trời không ở cùng mình rồi. 하나님이 이제 나를 보호해 주시지 않는가 보다. Chắc là bây giờ Đức Chúa Trời không bảo vệ mình rồi. 여러분, 의인 욥도 그런 생각을 했습니다. Thưa mọi người, kể cả người công chính như Job cũng đã suy nghĩ như vậy à. 욥의 신앙이 얼마나 대단했습니까? Cái đời sống đức tin của Job tốt biết bao à. 하나님이 욥을 칭찬하셨습니다. Đến thậm chí là Đức Chúa Trời đã khen ngợi Job à. 욥처럼 순전하고 정직한 사람 없다. Đức Chúa Trời khen rằng không có ai công chính và chính trực như Job à. 욥처럼 하나님을 경외하고 악에서 떠난 자가 없다. Và không có một người nào rời xa đường lối của kẻ ác và công chính như Job à. 야, 욥기를 읽어보니까요. Và khi mà đọc Job à, sách kinh 진짜 thánh 욥이 Job à, 대단해요. thì thấy được Job rất là tuyệt vời à. 욥이 이런 말 했습니다. Job đã nói như thế này à. 나는 소경의 눈이 되었다. Tôi 소경의 눈이 되어 주었다. tôi đã trở nên mắt của người mù. 나는 절뚝발이의 발이 되어 주었다. Tôi đã trở nên chân của người què. 그러니까 힘들고 어려운 사람을 지켜보고만 있지 않고요. 실제로 도와줬던 거예요. Tức là không phải là ông chỉ nhìn những cái người khó khăn không, mà ông còn giúp đỡ trên thực tế à. 그렇게 순전하고 하나님을 경외했던 욥도 큰 고난을 만났습니다. Kể cả một người đã thuận phục và vâng phục Đức Chúa Trời đến như vậy đã cũng gặp phải khó khăn à. 전 재산을 잃었어요. Ông đã mất hết tài sản à. 자식 10명이 다 죽었어요. Cả 10 người con của Job đều chết à. 온몸에 악창이 들었어요. Toàn bộ cơ thể của Job bị ung nhọt à. 기와 조각을 가지고 와서 몸을 긁을 정도로 심했습니다. Nặng đến mức mà ông phải lấy những mảnh sành để cào à. 그런데 욥은 그 Nhưng mà- 고난의 이유를 알 수가 없는 Nhưng mà 거예요. Job không thể hiểu được lý do của những khổ nạn đó là gì à. 그 고난 중에 욥이 뭐라고 했습니까? Trong lúc khổ nạn thì Job đã nói gì à. 욥기 Job 29장 đoạn 29 à. 2절입니다. Câu 2 à. 욥기 29장 2절이요. Job đoạn 29 câu 2 à. 지금 욥이 고난 중에 하는 말입니다. Ở đây là lời nói của Job trong lúc khổ nạn à. 내가 이전 달과 하나님이 나를 보호하시던 날에 지냈던 것 같이 되었으면 Ôi ước gì tôi được sống như thuở trước, như những ngày Đức Chúa Trời gìn giữ tôi. 그러니까 욥에게 어떤 생각이 지금 올라온 거예요? Tức là bây giờ Job có cái suy nghĩ gì à? 예전에는 하나님이 나를 보호해 주셨는데 Trước đây Đức Chúa Trời có bảo vệ mình, 지금은 나를 보호해 주시는 것 같지 않다라는 생각이 든 겁니다. nhưng mà có vẻ như bây giờ Đức Chúa Trời không có bảo vệ mình.
5절이에요. Câu 5 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Khi đấng vạn 그때는 năng ở với 전능자가 tôi 오히려 나와 và 함께 khi và 계셨으며 con cái 나의 quây quần 자녀들이 bên tôi. 나를 둘러 있었으며 그때는 전능자가 오히려 나와 함께 계셨으며. Khi ấy đấng toàn năng ở với tôi. 그럼 지금 욥이 어떤 생각하고 있는 거예요? Vậy thì có nghĩa rằng bây giờ Job đang nghĩ gì ạ? 지금은 하나님이 나와 함께 하시지 않는 것 같다라는 생각이 올라온 거잖아요. Job có cái suy nghĩ nảy lên là có vẻ như bây giờ Đức Chúa Trời đang không ở với mình à? 고난이 길어지니까요. Vì khổ nạn kéo dài à? 근데 실제 사실이 무엇입니까? Thực tế, sự thật là gì ạ? 진짜 하나님이 욥을 버리셨습니까? Có phải là Đức Chúa Trời thực tế đã bỏ Job không ạ? 진짜 하나님이 욥을 보호해 주지 않으셨습니까? Có phải thực tế là Đức Chúa Trời không bảo vệ Job không ạ? 진짜 하나님이 욥과 함께하지 않으셨습니까? Có thực sự là Đức Chúa Trời không có ở cùng với Job không ạ? 네, 하나님은 그런 분이 아닙니다. Đức Chúa Trời không phải là đấng như vậy à? 우리가 섬기는 하나님은 그런 분이 아니세요. Đức Chúa Trời đấng mà chúng ta phục vụ không phải là đấng như vậy à? 오히려 욥을 사랑하시니까 그런 고난을 허락하신 겁니다. Ngược lại mà Đức Chúa Trời yêu thương Job nên mới cho phép những khổ nạn đó xảy đến à? 욥의 신앙을 더 정금과 같이 단련하시려고 허락하신 고난이었습니다. Đây là những khổ nạn để Đức Chúa Trời thông qua đó mà làm cho đức tin của Job được tôi luyện như vàng ròng à? 다윗도 그래요. David cũng vậy à? 다윗은 하나님을 사랑하는 사람이었습니다. David cũng là người yêu thương Đức Chúa Trời à? 하나님을 의지하던 Là 사람이었습니다. người dựa dẫm vào Đức Chúa Trời à? 자기 이름이 높아지기보다는 하나님이 영광 받으시길 원했습니다. David không muốn danh mình được tôn cao mà muốn Đức Chúa Trời được dâng vinh quang à? 그래서 골리앗을 죽이러 이렇게 골리앗과 싸우러 나갔을 때 다윗이 했던 말이요. Bởi vậy nên khi mà David đi ra đánh tên Goliath, David đã nói như thế này. 내가 너를 쓰러뜨려서 유명해지겠다라고 한 게 아닙니다. Không phải David nói rằng ta sẽ làm cho người chết đi để ta trở thành một người dũng mãnh. 하나님께서 너를 오늘 내 손에 붙이실 거야. Và mà David nói rằng hôm nay Đức Chúa Trời đã giao phó ngươi cho ta. 나는 이 승리를 통해서 온 이스라엘 그리고 세상 사람들이 하나님을 알게 되기를 원한다. Thông qua việc này ta muốn toàn dân Israel, muốn toàn bộ nhân loại biết về Đức Chúa Trời. 구원하심이 여호와의 손에 있다라는 걸 사람들이 알길 원한다. Muốn được rằng mọi người phải biết được rằng sự cứu chuộc đến từ tay Đức Giê-hô-va. 다윗은 믿음이 있었어요. David đã có đức tin à? 사울은 자기를 죽이려고 했지만 다윗은 사울을 죽이려고 하지 않았잖아요. Mặc dù Saul muốn giết David nhưng David không muốn giết Saul à? 다윗이요 사울의 옷자락을 벤 것만으로도 마치 목을 자르는 것처럼 양심이 찔려 있습니다. Chỉ riêng việc cắt vạt áo của Saul thôi, lòng của David cũng cảm thấy chột dạ như là cắt đầu của Saul vậy. 다윗은 고난 중에서도 어떻게든 하나님을 의지하려고 했던 사람이었어요. David là một người đã cố gắng dựa dẫm vào Đức Chúa Trời dù ở trong cái hoàn cảnh khó khăn như nào ạ? 하나님이 그런 다윗의 마음을 아셨을까요? 모르셨을까요? Vậy thì liệu rằng Đức Chúa Trời có biết tấm lòng đó của David hay không ạ? 아시죠? Ngài biết à? 하나님은 우리 마음을 다 아시잖아요. Đức Chúa Trời biết hết tấm lòng của chúng ta. 다윗은 하나님을 향한 순수한 믿음과 사랑이 있었습니다. David có tấm lòng hướng về Đức Chúa Trời một cách thuần khiết à? 그런 다윗을 누구보다 사랑하신 분이 하나님이십니다. Và đấng mà yêu thương David hơn ai hết đó chính là Đức Chúa Trời à? 하나님께서 말씀하셨죠. Đức Chúa Trời đã phán à? 나를 존중히 여기는 자를 내가 존중히 여기겠다. Ai tôn trọng ta thì ta tôn trọng lại. 하나님이 다윗을 사랑하시는데 다윗에게 고난을 주신 거예요. Đức Chúa Trời yêu thương David nhưng Ngài ban khổ nạn cho David à? 사랑하는데 왜 고난을 주십니까? Tại vì sao yêu thương mà lại cho khổ nạn à? 하나님을 의지하는 다윗이 하나님만 의지하는 사람이 될 수 있도록요. Để David, người dựa dẫm vào Đức Chúa Trời, có thể trở thành một David chỉ dựa dẫm vào Đức Chúa Trời à? 하나님을 사랑하는 다윗이 진짜 하나님만 더욱 사랑할 수 있게 하시려고요. Để David, một người yêu thương Đức Chúa Trời, có thể trở thành một người thực sự chỉ yêu thương mình Đức Chúa Trời à? 다윗이 진짜 하나님만 의지하게 해주시려고요. Để David thực sự chỉ có dựa dẫm vào Đức Chúa Trời à? 여러분 하나님만 의지한다라는 걸 두 글자로 줄이면 무엇입니까? Thưa mọi người, cái việc mà chỉ dựa dẫm vào mình Đức Chúa Trời rút gọn bằng hai từ thì nó là từ gì ạ? 믿음이라고 합니다. Đó là đức tin à? 그게 믿음입니다. Đó chính là đức tin à? 어떤 상황 가운데서도 하나님만 의지하는 것을 우리는 믿음이라고 합니다. Cái việc mà dựa dẫm vào Đức Chúa Trời dù ở trong bất cứ hoàn cảnh nào thì cái đó nó gọi là đức tin à? 어떠한 고난 중에서도 하나님을 신뢰하는 것을 우리는 믿음이라고 합니다. Cho dù ở trong bất cứ cái hoàn cảnh nào cũng có thể tin cậy vào Đức Chúa Trời thì đó được gọi là đức tin à? 하나님께서는 하나님을 의지하는 다윗이 정말 하나님만 의지하기 Đức 원하셨습니다. Chúa Trời mong muốn David, một người dựa dẫm vào Đức Chúa Trời, chỉ có dựa dẫm vào mình Đức Chúa Trời thôi à? 왜냐하면 다윗이 이렇게 도피 생활했던 기록을 보면요, 사람을 의지하는 모습도 보이거든요. Bởi vì chúng ta xem ở trong những cái ghi chép về cuộc đời lẩn trốn của David thì cũng có những lần ông dựa dẫm vào con người à? 그러니까 다윗의 삶 속에서 그런 불순물들을 고난을 통해서 제해 나가시는 거예요, 하나님께서. Đức Chúa Trời muốn loại bỏ những cái tạp chất như vậy ở trong khổ nạn, ở trong đời sống của David à?
왜냐하면 Bởi vì 진짜 하나님이 다윗을 사랑하시거든요. Đức Chúa Trời thực sự yêu thương David 다윗은 하나님을 사랑하는 순수한 마음이 있었습니다. David có tấm lòng thuần túy yêu thương Đức Chúa Trời 하나님을 사랑하는 순수한 그런 마음이 있었습니다. David có cái tấm lòng thuần túy yêu thương Đức Chúa Trời như vậy 그러니까 하나님이 그 다윗을 고난을 통해서 훈련시키신 거예요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời mới muốn huấn luyện David thông qua khổ nạn 여러분, 우리가 하나님만 의지할 때에, 즉 믿음으로 하나님께 나아갈 때에 하나님이 기뻐하십니다. Thực sự khi mà chúng ta chỉ dựa dẫm vào mình Đức Chúa Trời hay là khi mà chúng ta đến với Đức Chúa Trời bằng đức tin 믿음이 있어야 우리가 하나님을 기쁘시게 할 수 있습니다. có đức tin thì chúng ta mới làm Đức Chúa Trời vui lòng 믿음이 없으면 하나님을 기쁘시게 할 수가 없습니다. Không có đức tin thì không có thể làm Đức Chúa Trời hài lòng vui lòng 그렇죠? Đúng không 그리고 우리가 온전히 하나님을 믿을 때에, 하나님을 의지할 때에 하나님께서 능력을 베푸십니다. Khi mà chúng ta dựa dẫm vào Đức Chúa Trời một cách trọn vẹn thì quyền năng của Đức Chúa Trời sẽ được bày tỏ 우리가 구원받을 때 생각을 해볼까요? Chúng ta hãy nghĩ về cái lúc mà mình mới nhận được sự cứu rỗi nhỉ? 누가복음 18장 세리의 기도가 우리의 기도였습니다. Ở trong sách Luca đoạn 18 có nói đến lời cầu nguyện của người Pha-ri-si cũng là lời cầu nguyện của chúng ta. 하나님이여 나를 불쌍히 여기옵소서 나는 죄인이로소이다. Xin con sẽ viết dịch lại người thu thuế trong đó có nói rằng là lạy Đức Chúa Trời xin thương xót con vì con là một tội nhân. 성경을 배우고 우리가 하나님 앞에 죄인이란 걸 알았습니다. Thông qua sách Kinh Thánh chúng ta đã được học và biết được rằng mình là tội nhân 근데 그때 내 힘으로 할 수 있는 게 아무것도 Nhưng 없었습니다. mà lúc đó thì chúng ta không có thể làm được bất cứ thứ gì bằng sức của mình 그때 우리 마음이 Lúc 어땠습니까? đó tấm lòng của chúng ta thì thế nào 낮아졌습니다. Đã được trở nên thấp xuống hạ thấp xuống 정말 하나님께 간절히 기도했습니다. Mình đã thực sự cầu nguyện khao khát với Đức Chúa Trời 네, 그때 하나님의 은혜의 복음을 듣고 Lúc đó 우리가 khi mà 구원을 mình 받았잖아요. nghe ân điển về sự cứu chuộc của Đức Chúa Trời thì đã nhận được sự cứu rỗi đúng không 구원받은 이후에도요. Kể cả sau khi nhận được sự cứu rỗi 우리가 하나님만 의지하면 좋은데요. Nếu như mà chúng ta chỉ dựa dẫm vào mình Đức Chúa Trời thôi thì tốt 우리가 말씀대로 살 때도 있지만 Cũng có những lúc chúng ta sống theo lời của Chúa 그러지 못할 때도 있습니다. Nhưng cũng có những lúc chúng ta không sống theo được như vậy 하나님 말씀대로 살 때도 있지만 Cũng có lúc chúng ta sống theo lời của Đức Chúa Trời 내 생각대로 살 때도 있습니다. Nhưng cũng có lúc chúng ta sống theo suy nghĩ của mình 하나님 말씀대로 살 때도 있지만 Cũng có lúc chúng ta sống theo lời của Đức Chúa Trời 오히려 내 경험을 의지할 때도 있습니다. Cũng có lúc chúng ta dựa dẫm vào cái kinh nghiệm của mình 하나님께 묻기보다는요. So với việc chúng ta cầu hỏi Đức Chúa Trời 내가 하고 싶은 대로 할 때도 있습니다. Cũng có lúc mà chúng ta muốn làm những cái việc mình làm 하나님을 의지하기보다는 사람을 의지할 때도 많습니다. Cũng có nhiều lúc chúng ta dựa dẫm vào con người thay vì dựa dẫm vào Đức Chúa Trời 그런데요. Thế nhưng 우리가 고난을 만나면요. khi mà chúng ta gặp phải khổ nạn 진짜 하나님 앞에 무릎이 꿇어집니다. thì chúng ta thực sự sẽ quỳ gối trước mặt Đức Chúa Trời 그 어떤 것도 의지할 게 아니다라는 것을 알게 됩니다. Chúng ta sẽ biết được rằng không điều gì có thể trở thành cái để cho chúng ta dựa dẫm được 내 방법이 아니라 하나님의 방법을 찾게 됩니다. Chúng ta sẽ tìm phương pháp của Đức Chúa Trời chứ không phải tìm phương pháp của mình 그러죠? Đúng không 붙잡고 있던 죄들을 놓게 되고요. Chúng ta sẽ buông bỏ những cái tội lỗi mà chúng ta đang nắm giữ 세상의 것들을 멀리하게 됩니다. Chúng ta sẽ rời xa những cái mang tính thế gian 고난 중에 우리 삶이 정결해지고요. Thông qua khổ nạn mà đời sống của chúng ta trở nên thánh khiết hơn 더 중요한 것은 Và điều quan trọng hơn 고난 중에 온전히 하나님을 의지하게 됩니다. thông qua khổ nạn mà chúng ta dựa dẫm vào Đức Chúa Trời một cách trọn vẹn hơn 그럴 때에 하나님의 도우심을 경험하게 Khi 되죠. đó chúng ta sẽ được trải nghiệm về sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời đúng không 그러면서 우리 믿음이 자라는 거예요. Nhờ đó mà đức tin của chúng ta có thể được tăng trưởng 야, 정말 하나님 말씀대로 했더니 하나님이 도와주시는구나. thực sự khi mà làm theo lời của Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời đã giúp đỡ 정말 하나님을 의지했더니 하나님이 인도해 주시는구나. Khi mà dựa dẫm vào Đức Chúa Trời thì thực sự là Đức Chúa Trời dẫn dắt mình 그리고 그때 알게 되는 게 있죠. Và có một điều mà mình biết được lúc đấy 진짜 하나님이 나와 함께 하시는 거예요. Đó là Đức Chúa Trời thực sự ở cùng với mình 진짜 하나님이 나를 보호해 주고 계시구나. Đức Chúa Trời thực sự là ở cùng và bảo vệ mình 고난 중에 더 선명하게 우리에게 다가오는 거예요. Nên là khổ nạn đến với chúng ta làm cho chúng ta trở nên nó rõ nét hơn và cụ thể hơn 그게 고난의 유익입니다. Đó chính là hữu ích của khổ nạn 하나님은요, 하나님의 사람들을 반드시 단련시키십니다. Đức Chúa Trời thì nhất định sẽ tôi luyện người của mình 고난을 통해서 하나님을 의지하는 사람이 하나님만 의지하는 사람으로 변화됩니다. Đức Chúa Trời làm cho người dựa dẫm vào Đức Chúa Trời trở thành người chỉ dựa dẫm vào mình Đức Chúa Trời thông qua khổ nạn 기억하십시오. Mọi người hãy nhớ 하나님은 하나님을 사랑하는 사람에게 고난을 허락하십니다. Đức Chúa Trời cho người mà mình yêu mến khổ nạn 고난을 통해서 우리를 믿음의 사람으로 성장시키십니다. Thông qua khổ nạn mà Đức Chúa Trời làm cho đức tin của chúng ta được trưởng thành 고난 가운데 우리 마음이 넓어지고요. Thông qua khổ nạn mà tấm lòng của chúng ta được rộng mở 고난 가운데 주님의 마음을 우리가 배울 수 있습니다. Thông qua khổ nạn mà chúng ta có thể học được tấm lòng của Chúa 고난은 선물입니다. Khổ nạn chính là món quà
시편 119편이요. Chúng ta cùng mở Thi Thiên đoạn 119 à. (67절입니다) Câu 67 ạ. 시편 119편 67절 Thi Thiên đoạn 119 câu 67 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. Trước khi 고난 bị 당하기 hoạn nạn 전에는 thì 내가 con lầm 그릇 lạc, nhưng bây giờ con vâng 행하였더니 giữ lời 이제는 주의 Chúa. 말씀을 지키니이다. 고난 당하기 전과 그 후의 차이가 명확하죠. Ở trong này có ghi chép rõ ràng về trước khi có khổ nạn và sau khi có khổ nạn, đúng không ạ? 우리도 고난 당하기 전에는 그릇 행합니다. Trước khi mà có khổ nạn thì chúng ta đi lầm lạc ạ. 때로는 내 생각대로, Đôi lúc là mình làm theo suy nghĩ của mình, 때로는 내 경험대로. đôi lúc là mình làm theo cái kinh nghiệm của mình. 그런데 고난을 당하면요, Nhưng khi mà mình gặp phải khổ nạn 주의 말씀을 지키니이다. thì ở đây ạ, mình vâng giữ lời Chúa ạ. 네, 말씀대로 살아가게 됩니다. Mình sẽ sống theo lời của Chúa ạ. 신기하죠? Rất thần kỳ đúng không ạ? 71절이에요. Đoạn 71, câu 71 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 71 chúng ta cùng đọc ạ. 고난 당한 것이 내게 유익이라 이로 인하여 내가 주의 율례를 배우게 되었나이다. 고난 당하는 게 내게 손해라고 하셨습니까? 유익이라고 Ở trong 하셨습니까? này có nói rằng hoạn nạn là thiệt hại cho mình hay là làm tốt cho mình ạ? 고난 당하는 것이 내게 유익이라. Hoạn nạn là điều tốt cho con. 이로 인하여 고난을 인하여 내가 주의 율례 말씀을 배우게 되었나이다. Nhờ đó con học biết luật lệ là lời của Chúa. 여러분 말씀은 그냥 듣고 이렇게 배우기보다는요. Thưa mọi người, cái việc mà nghe lời của Chúa xong chỉ dừng lại ở đó, học 들은 lại đấy ạ. 말씀을 행할 때에 비로소 그 말씀의 의미를 배우게 됩니다. Nhưng mà chúng ta khi mà thực hành cái lời của Chúa mà đã học đó thì chúng ta mới biết được ý nghĩa thực sự của nó ạ. 그러죠? Đúng không ạ? 여러분 다윗은요 결코 사울의 손에 망하지 않아요. Thưa mọi người ạ, David ạ, cuối cùng thì tuyệt đối không bị tiêu vong bởi tay của Saul đâu ạ. 다윗의 인생은 사울의 손에 있는 게 아니라 하나님의 손 안에 있거든요. Bởi vì cuộc đời của David không nằm ở trong tay của Saul mà nằm trong tay của Đức Chúa Trời ạ. 우리 그리스도인들도 그렇습니다. Cơ đốc nhân chúng ta cũng vậy ạ. 그 어떤 고난과 핍박이 오더라도요. Cho dù có cái khổ nạn hay bắt bớ gì đến đi nữa ạ, 우리의 시대는 우리의 인생은 주님 손 안에 있습니다. thì đời sống của chúng ta, cuộc đời của chúng ta cũng nằm trong tay Chúa ạ. 주님은 능력이 가장 크신 분입니다. Chúa là đấng có quyền năng lớn nhất ạ. 주님은 나를 가장 사랑하시는 분입니다. Chúa là đấng yêu thương mình nhất ạ. 주님은 나를 가장 긍휼히 여기시는 분입니다. Và Chúa là đấng thương xót mình nhất ạ. 우리의 삶이 그분의 계획 안에 있습니다. Và đời sống của chúng ta thì nằm trong kế hoạch của đấng đó ạ. 내가 교제 안에 있고요. Mình ở trong sự thâm công. 내가 주님 뜻대로 살려고 노력하고 있다면요. Và khi mà mình đang cố gắng nỗ lực sống theo ý muốn của Chúa 예, 우린 결코 망하지 않습니다. thì tuyệt đối chúng ta sẽ không bị tiêu vong ạ. 이스라엘은 하나님의 증인입니다. Dân Israel chính là nhân chứng của Đức Chúa Trời ạ. 기억하시죠? Mọi người có nhớ không ạ? 그러니까 이스라엘은요 징계는 있어도 망하진 않습니다. Dù dân Israel có sự xử phạt nhưng họ không bị tiêu vong ạ. 하물며 Huống hồ là 하나님의 자녀된 우리 그리스도인들은 어떻겠습니까? con cái của Đức Chúa Trời là chúng ta thì còn như thế nào ạ? 예수님의 보혈로 구원받은 우리가 어떠하겠습니까? Chúng ta những người đã nhận được sự cứu rỗi bởi huyết máu của Đức Chúa Giêsu còn thế nào ạ? 하나님이 우리를 잊으실까요? Đức Chúa Trời có quên chúng ta không ạ? 하나님이 우리를 외면하실까요? Đức Chúa Trời có ngoảnh mặt làm ngơ với chúng ta không ạ? 아니요. Không ạ. 결코 그러시지 Tuyệt 않습니다. đối không vậy ạ. 여러분, 그리스도인이 고난 중에 있는 거요. 하나님이 더 잘 아십니다. Thưa mọi người, cơ đốc nhân của chúng ta khi ở trong khổ nạn thì sẽ càng hiểu về Chúa hơn nữa ạ. 옆에 있는 사람은 몰라줄지라도요. Cho dù là những người xung quanh không biết đi nữa ạ. 정말 가까운 가족도 내 마음 다 모르잖아요. Cho dù những cái người ở gần mình, xung quanh mình không biết đi nữa ạ. 주만 홀로 인생의 마음을 다 아심이니이다. Nhưng Chúa, một mình Chúa hiểu về cuộc đời của mình ạ. 내 고난을 알고 계실 뿐만 아니라 Không phải Chúa chỉ biết về cái khổ nạn này không ạ? 주님이 그 고난 가운데 나와 함께하고 계십니다. Mà Chúa còn ở cùng với mình trong khổ nạn này ạ. 그 고난이 내게 필요한 시간이기 때문에 주시는 거예요. Vì cái khổ nạn này là điều cần thiết đối với mình nên Chúa mới cho phép điều này xảy ra ạ. 나를 죽을 만큼 사랑하시는 하나님께서요. Đức Chúa Trời đấng yêu thương chúng ta cho đến chết ạ. 이 중요한 진리가 흔들리면요. Nếu như mà cái chân lý quan trọng này mà bị lung lay ạ, 고난 가운데 우리는 두려움을 느끼게 됩니다. thì chúng ta sẽ cảm thấy sợ sệt khi ở trong khổ nạn ạ. 우리 마음이 무너지게 됩니다. Tấm lòng của chúng ta sẽ trở nên suy sụp ạ. 인간적인 방법, 세상의 방법을 쫓아갈 수도 있습니다. Chúng ta có thể đuổi theo những cái phương pháp, cái cách thức của thế gian ạ. 그러니까요. Vì vậy nên ạ, 크게 궁급하여질 때는요. khi mà chúng ta cảm thấy khốn cùng lớn, rất là khốn cùng ạ, 믿음이 필요할 때입니다. chúng ta đó là lúc mà cần có đức tin ạ. 무슨 믿음입니까? Đức tin gì ạ? 하나님이 지금도 나와 함께 하신다. Là Đức Chúa Trời bây giờ cũng đang ở cùng mình ạ. 하나님이 나를 보호해 주고 계신다. Đức Chúa Trời đang bảo vệ mình ạ.
나를 너무나 사랑하시는 하나님께서 내게 허락하신 시간이다. Và đây là thời gian mà Đức Chúa Trời đấng rất yêu thương mình cho phép nó xảy đến với mình. 그런 믿음이 필요할 때. Đó là lúc mà mình cần có đức tin như vậy à? 예. 어쨌든 다윗은 자기 생각에 따라서 블레셋으로 도망을 갔습니다. Tóm lại, David đã đem theo suy nghĩ của mình và chạy sang trại quân của Philippines à? 그 다윗이 블레셋 그 왕의 아들 아기스라는 사람에게 이렇게 망명을 하는데요. Và lúc đó thì vua và David đã lẩn trốn dưới quyền của con trai của dưới quyền của vua Akik ạ, con trai của vua. 이 아기스라는 사람에게 다윗이 신임을 받습니다. Và lúc đó thì David đã nhận được cái sự tín nhiệm của Akik ạ. 이 아기스는 심지어 다윗과 다윗 사람들이 살 수 있는 땅까지 제공을 해줘요. Thậm chí Akik còn cho David cùng với những người của mình đất để sống à. 거기가 시글락입니다. Và cái khu vực đó là Siếc-lác ạ. 다윗과 다윗의 사람들이 시글락에 있을 때 있었던 일화가 성경에 기록이 되어 Và 있습니다. trong sách Kinh Thánh có ghi chép về một giai thoại về việc mà đã xảy ra khi mà David cùng với những người của mình ở Siếc-lác ạ. 하루는 다윗과 다윗의 사람들이 이스라엘의 대적들을 공격하고 돌아왔습니다. Có một ngày ạ, David cùng với lại những người của mình đi chiến đấu với những kẻ địch của Israel rồi quay trở về ạ. 근데 이제 아기스에게는 뭐라고 말하냐면 Nhưng mà Akik thì nói gì ạ? 아기스가 묻거든요. 오늘은 누구를 침공하고 왔느냐? Akik có hỏi David rằng hôm nay đã đi tấn công ai? 근데 다윗이 거짓말을 해요. Nhưng mà David lúc đấy đã nói dối à? 이스라엘 그리고 이스라엘과 친한 민족들을 치고 왔다고 거짓말을 합니다. David lúc đấy nói dối rằng tôi đi đánh Israel và những kẻ thân cận với Israel. 왜 그랬을까요? Tại vì sao lại nói dối vậy à? 아니 왜 다윗이 이스라엘의 대적들을 공격했으면서 왜 이스라엘과 친한 민족들을 공격했다고 거짓말을 했을까요? Tại sao trong khi David tấn công những kẻ đối đầu với Israel nhưng mà David lại nói dối là tôi đi tấn công những kẻ thân với Israel à? 자신이 더 이상 이스라엘과 상관이 없다라는 것을 아기스에게 어필하려고 했던 거예요. Đó là bởi vì là David muốn cho Akik thấy là mình không có liên quan gì với lại Israel nữa à? 저 더 이상 이스라엘과 상관 있는 사람이 아닙니다. Tôi không phải là người còn liên quan gì với lại Israel nữa. 저 더 이상 이스라엘 위해서 싸우지 않습니다. Bây giờ tôi không còn chiến đấu với Israel nữa. 그래야 블레셋 사람의 신임을 받을 수 있잖아요. Phải thế thì mới nhận được cái sự tín nhiệm của người Philippines à? 이스라엘과 블레셋은 적대 국가니까. Bởi vì là Philippines với Israel là hai quốc gia đối đầu à? 자, 그런데 이 이후에 문제가 생겼습니다. Nhưng mà sau cái việc này thì đã có vấn đề xảy ra. 이제 진짜 블레셋과 이스라엘이 전쟁을 하게 된 거예요. Lúc này rơi vào tình cảnh mà thực sự quân Philippines phải đánh nhau với dân Israel à? 다윗은 아기스의 요구에 따라서 그 전쟁에 이제 참여하게 되는 상황입니다. Theo yêu cầu của Akik thì lúc này David sẽ phải đứng ra để đi chiến đấu với Israel à? 누구와 누구의 전쟁이요? Đây là trận chiến của ai với ai à? 블레셋과 이스라엘. Philippines và Israel à? 근데 다윗은 이스라엘의 왕이 될 사람이에요. Nhưng mà David sau này sẽ trở thành vua của Israel à? 근데 지금 이스라엘 편에 서서 싸우는 거예요? 블레셋 편에 서서 싸우는 Nhưng mà 거예요? lúc này David đang đứng về phía của Israel để đấu hay là đứng về phía của Philippines để đấu à? 블레셋 편이에요. Đang đứng ở phía của Philippines à? 만약에 다윗이 이 전쟁에 참여했다면 Và nếu như ví dụ mà David tham gia vào trong trận chiến này à? 다윗은 자기 손으로 자기 동족들을 죽여야 했을 겁니다. Thì tức là David sẽ phải dùng chính tay mình để giết đồng bào của mình à? 그건 다윗도 원하지 않았을 Đó 거예요. cũng không phải là điều mà David muốn à? 다윗이 이스라엘의 왕이 될 사람이었거든요. Mà David sẽ là người trở thành vua của Israel nữa à? 다윗이 망명했던 것은 이스라엘 사람들이 미워서가 아닙니다. Cái việc mà David lẩn tránh khỏi Israel không phải là vì ghét Israel à? 사울이 두려워서 Mà 그랬어요. là vì sợ Saul thôi à? 근데 지금 엄청난 위기 상황에 다윗이 빠진 것이죠. Nhưng mà lúc này ạ, David đã được tránh khỏi cái tình cảnh nguy cấp, rất nguy cấp à? 이제 다윗이 이러지도 못하고 저러지도 못하는 상황에 빠진 겁니다. David đã được tránh ra khỏi cái tình cảnh éo le không biết làm thế này hay làm thế kia. 근데 그때 놀랍게도 하나님께서 도와주십니다. Lúc đó một điều kinh ngạc là Đức Chúa Trời đã giúp đỡ David à? 이제 블레셋의 다른 그 백성의 지도자들이 다윗을 알아본 거예요. Một nhà lãnh đạo khác của dân Philippines đã nhận ra David à? 아기스, Và ông hỏi Akik, 저 다윗이지 않습니까? kia chẳng phải là David hay sao? 이스라엘 사람이지 Đó 않습니까? chẳng phải là người Israel sao? 이스라엘 편에 서서 우리를 공격하면 어떡하려고 그러십니까? Nếu ví dụ mà tên đó đứng về phía Israel và tấn công ngược trở lại chúng ta thì tính thế nào? 아기스가 그 말을 들어보니까 맞거든요. Khi mà Akik nghe lời đó thì thấy đúng à? 그러니까 아기스가 다윗과 그 사람들을 돌려보냅니다. Nên là Akik đã đưa David cùng với những người của mình về à? 이것도 하나님의 은혜였어요. Đây cũng là ân điển của Đức Chúa Trời à? 다윗은 잘못 생각했지만, Mặc dù David suy nghĩ sai à? 그래서 어려운 상황에 빠졌지만 Mà mặc dù rơi vào trong cái hoàn cảnh khó khăn à? 그 곤란한 상황에서 하나님이 보호해 주셨습니다. Nhưng mà trong cái hoàn cảnh khó khăn đó Đức Chúa Trời đã bảo vệ David à? 하나님이 다윗과 함께 계셨어요, 안 계셨어요? Đức Chúa Trời đã ở cùng David hay không à? 계셨잖아요. Có à?
하나님이 다윗 보호해 주셔요, 안 해 Đức 주셔요? Chúa Trời có bảo vệ David không ạ? 보호해 주시잖아요. Có bảo vệ ạ. 우리도 삶을 뒤돌아보면요. Nếu như chúng ta nhìn lại đời sống sau của chúng ta, 분명히 잘못 선택할 때가 있었습니다. rõ ràng có những lúc mà chúng ta đã đưa ra lựa chọn sai ạ. 그런데 돌아보니까 Nhưng mà khi mà nhìn lại 그 가운데서도 하나님이 정말 보호해 주셨고 ở 도와주셨습니다. giữa đó vẫn có sự bảo vệ và giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ. 오늘 여기까지 나를 도와주셨습니다. Đức Chúa Trời đã giúp đỡ mình cho đến bây giờ ạ. 그러니까 내가 오늘 여기 있는 것이죠. Bởi vậy nên mình mới có thể được ở đây bây giờ ạ. 자, 이제 그 아기스를 떠나서 다윗이 시글락으로 돌아왔는데요. Rời khỏi Akish, David đã quay trở về Siklag ạ. 아말렉 족속이 들어와 가지고 그 다윗과 그 사람들의 아내와 아이들을 잡아간 거예요. Lúc đó quân Amalek đã tiến vào để bắt vợ và con của những người ở cùng với David ạ. 그 전에 다윗과 그 사람들이 아말렉을 쳤었거든요. Bởi vì trước đó David cùng với người của mình đã tiến đánh Amalek ạ. 야, 다윗이 돌아와 보니까 시글락 성이 불타고 있는 거예요. Lúc mà David quay trở về thì thấy thành Siklag đang bị lửa thiêu ạ. 아내와 자녀들은 다 잡혀간 겁니다. Vợ và các con đã bị bắt đi hết ạ. 다윗의 부하들이 그걸 보니까 이제 진짜 마음이 완전히 무너져 내렸어요. Và nhìn vào hình ảnh đó thì tấm lòng của các người đi cùng David đã hoàn toàn sụp đổ ạ. 그들이 크게 궁금해졌습니다. Họ đã trở nên rất nguy khốn à. 그랬던 다윗의 사람들이 어떻게 했는지 아세요? Nhưng mà lúc đó David đã làm gì mọi người biết không ạ? 다윗을 돌로 쳐 죽이려고 그랬습니다. 다윗을 돌로 죽이려고 그랬어요. 돌 던져서. Lúc đó những người cùng với David đã làm gì mọi người biết không ạ? Đó là họ đã định dùng đá để ném chết David ạ. 이거 다 다윗 때문이야. Tất cả điều này là đều vì David. 그들은 감정적으로 다윗에게 반응했어요. Họ đã phản ứng với David về mặt cảm xúc à. 진짜 다윗이 이제 위기 상황이죠. Lúc này David đang ở trong cái tình cảnh rất nguy kịch đúng không ạ? 진짜 크게 궁급해졌습니다. David đã thực sự trở nên nguy khốn à. 자기 사람들에게까지 이제 돌을 맞게 된 상황에 처한 거예요. Bây giờ ông đang ở trong tình cảnh thậm chí đến cả người của mình còn đang định dùng đá ném chết mình à. 그때 다윗은 어떻게 했을까? Lúc đó David đã làm gì à? 사무엘상 Chúng ta cùng mở Samuel nhất 30장 đoạn 30 ạ. 6절입니다. Câu 6 ạ. 사무엘상 30장 6절 같이 읽겠습니다. Samuel nhất đoạn 30 câu 6 chúng ta cùng đọc. David lâm 백성이 vào tình cảnh 각기 rất nguy 자녀들을 khốn vì 위하여 người ta định 마음이 ném đá ông 슬퍼서 bởi tâm hồn 다윗을 mọi người 돌로 đều 치자 cay đắng. 하니 Khi nghĩ 다윗이 đến các 크게 con trai và con gái mình, 궁금하였으나 nhưng David 하나님 lấy lại 여호와를 được nghị lực, 힘입고 nhờ Giê-hô-va 용기를 Đức Chúa Trời mình. 얻었더라. 예, 사방이 꽉 막힌 상황에서 ở trong, 다윗이 어떻게 했습니까? ở trong cái tình cảnh mà cả tứ phía đều bị chặn lại thì David đã làm gì ạ? 누구를 힘입고 용기를 얻었다고요? Ông đã dựa vào sức của ai để lấy được nghị lực ạ? 그 하나님 여호와요. Nhờ Đức Giê-hô-va. 우리가 여기서도 하나 알 수 있는 게 있습니다. Có một điều mà chúng ta có thể biết được ở đây ạ. 사람은 결코 의지할 대상이 아니에요. Con người rốt cuộc không phải là đối tượng để mình dựa dẫm à? 사무엘상 30장을 읽어보면 의도적으로 다윗과 그의 사람들이라는 표현이 반복돼서 나옵니다. Ở trong sách Samuel nhất đoạn 30 này, chúng ta đọc thì thấy là ở trong này liên tục lặp lại, cố tình lặp lại cái biểu hiện David và các người của ông ạ. 다윗과 그의 사람들. David và các thuộc hạ. 다윗을 쫓았던 사람들이 누구겠습니까? Những người mà đi theo David là ai ạ? 다윗이 왕이 될 걸 믿었던 사람들. Là những người tin là David sau này sẽ trở thành vua. 그다음에 사울의 폭정 그걸 피해서 다윗에게로 자기를 의지했던 사람들이었어요. Và là những người tránh né khỏi Saul và đi đến với David ạ. 그랬던 다윗의 사람들이 어려워지니까요. 다윗을 죽이려고 했던 겁니다. Nhưng mà những người như vậy khi mà ở trong khó khăn thì lại muốn dùng đá ném chết David ạ. 여러분 사람은요. 결코 의지할 대상이 아닙니다. Thưa mọi người, con người rốt cuộc không phải là đối tượng để mình dựa dẫm à? 사람을 의지하면 의지할수록 실망하고 상처받는 일이 생깁니다. Càng dựa dẫm vào con người thì càng sẽ gặp phải những cái chuyện cảm thấy bị tổn thương ạ. 내가 Và thất vọng 의지했던 ạ. 사람, 내가 신뢰했던 사람에게 상처받는 일도 있습니다. Cũng có việc là người mà mình tin tưởng, người mà mình rất là tin tưởng đó lại làm cho mình tổn thương ạ. 그 사건들을 통해서 하나님이 알려주시는 거예요. Thông qua những cái sự việc như vậy là Đức Chúa Trời cho mình biết đấy ạ. 사람 의지하지 말아라. Là đừng có dựa dẫm vào con người ạ. 나만 의지해야 돼. Chỉ dựa dẫm vào mình ta thôi. 내가 도와줄게. Ta giúp đỡ con. 네 옆에 내가 있어. Bên cạnh con có ta. 여러분
아내도 남편도 의지할 대상이 아닙니다. Thưa mọi người, vợ hay chồng cũng không phải là đối tượng để mình dựa dẫm à. 부모님도 형제 자매님들도 의지할 대상이 아닙니다. Ba mẹ hay anh chị em cũng không phải là đối tượng để mình dựa dẫm à. 우리는 서로 사랑할 대상인 겁니다. Mà chúng ta là những đối tượng để yêu thương lẫn nhau à. 내가 너희를 사랑한 것 같이 너희도 서로 사랑하라. Như ta đã yêu thương các con thể nào thì các con cũng hãy yêu thương nhau thể ấy. 그러죠? Đúng không ạ? 다윗은 궁급하여질 때, khi mà 크게 궁급하여질 때 하나님을 의지함으로 힘을 얻었습니다. khi mà David ở trong tình cảnh rất nguy khốn ạ, thì David đã nhận được sức mạnh nhờ việc dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 만약에 다윗이 사람을 의지하는 사람이었다면 이때 어떻게 됐을까요? Nếu như ví dụ David mà dựa dẫm vào con người thì lúc đó đã như thế nào ạ? 예. 그 인생 완전히 끝난 것이죠. Có 마음이 lẽ rằng 완전히 cuộc đời 무너져 버렸을 겁니다. cuộc đời của David đã hoàn toàn tiêu vong rồi ạ. 네, 다윗은 하나님을 의지할 줄 아는 Nhưng 사람이었어요. mà David là một người biết dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 이제 나중에 시간이 흘러서요. Rồi sau này thời gian trôi qua, 다윗이 왕이 됐습니다. David trở thành vua. 또 시간이 흘러서요. Rồi sau đó thời gian trôi qua tiếp ạ. 다윗의 아들 압살롬이 다윗을 죽이려고 했습니다. Lúc này con trai của David là Absalom đã định giết David ạ. 아들이 자기를 죽이려고 했던 거예요. Là con trai của mình muốn giết mình ạ. 그때 많은 다윗의 사람들이 또 다윗을 떠났습니다. Và lúc đó cũng đã nhiều người rời bỏ khỏi David ạ. 또 다윗을 비난했습니다. Và đã chỉ trích David ạ. 다윗 끝났네. David xong đời rồi, 끝났어. xong rồi. 여러분, 사울이 다윗을 쫓아갔을 때보다요. 아들 압살롬이 다윗을 쫓아갔을 때 다윗이 더 힘들었겠죠. Thưa mọi người, chắc có lẽ rằng cái thời điểm mà con trai của mình là Absalom đuổi giết mình nó sẽ khó khăn và mệt mỏi hơn cái việc mà Saul đuổi giết mình, đúng không ạ? 우리 부모님들 그런 일 겪으셨는지 모르겠습니다. Không biết là cha mẹ của chúng ta đã bao giờ từng trải qua việc đó chưa ạ? 자녀를 혼냈더니 자녀가 두 눈을 부릅뜨고 대드는 거예요. Cha mẹ thì đang mắng con mà con trợn trừng mắt lại à? 그때 부모님들 마음이 어떨까요? Lúc đó tấm lòng của ba mẹ thì thế nào ạ? 진짜 Thực 무너지는 sự là 마음. như tấm lòng như là sụp đổ luôn ạ. 근데 지금 다윗의 아들 압살롬은 다윗 뒤에 지금 등에 칼을 꽂으려고 쫓아오는 겁니다. Con trai của David là Absalom lúc này đang cầm dao đuổi theo sau lưng muốn giết David à? 자, 그때 다윗의 반응이 어땠을까요? Phản ứng của David lúc đó như thế nào đây ạ? 시편 Chúng ta cùng mở Thi Thiên 3편입니다. đoạn 3. 제목을 보시면요. Chúng ta nhìn tiêu đề ạ. 다윗이 그 아들 압살롬을 피할 때에 지은 시. Thi Thiên của David sáng tác khi ông chạy trốn con trai mình là Absalom. 예. 5절 같이 읽겠습니다. Câu 5 chúng ta cùng đọc. Con nằm xuống 내가 và ngủ 누워 ngon 자고 giấc, con thức dậy vì 깨었으니 Đức Giê-hô-va 여호와께서 nâng đỡ 나를 con. 붙드심이로다. 예, 다윗이 지금 잠이 들었어요. Bây giờ David đang ngủ ạ 그리고 깨어났어요. và ông tỉnh dậy à? 아니 도저히 잠을 못 잘 것 같은 상황인데요. Ở trong một cái tình cảnh đáng nhẽ ra là ông không có thể ngủ ngon được ạ. 아니 자식이 자기를 죽이려고 하니까요. 수면제 몇 알은 먹어야 잠이 들 수 있을 것 같은데요. Tại vì bây giờ là con trai đang đuổi giết theo mình nên đáng lý ra là ông chắc phải uống vài viên thuốc ngủ thì mới ngủ được ạ. 근데 다윗은 잠을 잤습니다. Nhưng mà David lúc này lại đang ngủ ngon giấc ạ. 그 비결이 무엇입니까? Bí quyết ở đây là gì ạ? 여호와께서 나를 붙드심이로다. Vì Đức Giê-hô-va nâng đỡ con. 자기와 함께 하시는 하나님을 신뢰했습니다. Ông tin tưởng vào Đức Chúa Trời là đứng ở cùng mình ạ. 하나님의 허락하신 상황이라고 받아들였습니다. Và ông tiếp nhận đây là cái hoàn cảnh mà Đức Chúa Trời cho phép ạ. 6절에요. Câu 6 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 천만인이 나를 vạn người vây 둘러치려 hãm ông từ 하여도 phía. 나는 두려워 아니하리이다. 어떻게 사람이 그럴 수 있습니까? Làm thế nào mà một con người lại có thể làm được như vậy ạ? 천만 명이 나를 지금 치려고 하는데 어떻게 두려워하지 않을 수 있습니까? Làm thế nào mà hàng vạn người có vây hãm mình đi chăng nữa thì mình lại không sợ à? 천만 명이 더 세요? 하나님이 더 세셔요? Và hàng vạn người mạnh hơn hay Đức Chúa Trời mạnh hơn à? 하나님이 더 Đức 세시죠. Chúa Trời mạnh hơn à? 다윗은 정말 하나님을 신뢰했습니다. David đã thực sự dựa dẫm và tin tưởng vào Đức Chúa Trời à? 여러분, 우리도 크게 궁급해질 때가 있습니다. Thưa mọi người, cũng có lúc mà chúng ta trở nên rất nguy khốn à? 그때는 하나님만 의지할 때예요. Lúc đó là lúc mà chúng ta chỉ dựa dẫm vào mình Đức Chúa Trời à? 기도할 때입니다. Đó là khi mà chúng ta cần cầu nguyện à? 다윗의 사람들처럼 감정적으로 반응해서는 안 되는 겁니다. Chúng ta không được phản ứng mang tính cảm xúc giống như những người thuộc về David à? 물론 그 사람들이 이해도 됩니다. Đương nhiên là chúng ta cũng có thể hiểu cho những người đó à? 모든 것을 다 버리고 다윗을 쫓았던 Tại vì 사람들이었거든요. đó là những người mà bỏ đi tất cả mọi thứ của mình để đi theo David à? 다윗을 따라서 고향까지 떠났던 사람들이거든요. Họ là những người đi theo David và bỏ đi quê hương mình à? 근데 블레셋을
도우러 갔다 와 보니까 처자들이 다 사로잡혀갔죠. Khi mà đi ra để giúp quân Philippines quay về thì thấy rằng vợ và con của mình thì đều bị bắt đi à? 슬프죠. Rất là buồn đúng không ạ? 화가 나죠. Rất là nổi giận đúng không ạ? 그래도 아무리 슬픔과 분노가 치밀어 오르더라도요. Cho dù là cái sự phẫn nộ nó có trào dâng đến mấy đi nữa 그 감정 때문에 죄를 짓는 데까지 나아가서는 안 되는 thì 겁니다. mình không được để nó dẫn đến cái việc là mình phạm tội à? 그리스도인이라고 왜 서운한 일이 없겠습니까? Cơ đốc nhân thì không phải là không làm gì, lấy đâu ra cái chuyện là không có việc gì khiến cho mình chạnh lòng buồn hả? 그리스도인이라고 왜 억울한 일이 없겠습니까? Cơ đốc nhân thì lấy đâu ra cái việc là không có chuyện cảm thấy oan ức và buồn à? 우리 그리스도인들도 슬픔을 느낄 줄 압니다. Cơ đốc nhân chúng ta cũng biết buồn à? 우리도 화낼 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể nổi giận à? 우리가 화를 낼 줄 몰라서 화 안 내는 거 아닌데. Không 그죠? phải là chúng ta không biết nổi giận nên không nổi giận đúng không ạ? 주님 때문에 참는 거고 복음 때문에 우리가 참는 거잖아요. Vì Chúa, vì tin lành mà chúng ta nhịn đúng không ạ? 지금까지 참으셨다면 조금 더 참으십시오. Nếu như mà mình đã nhịn được cho đến thời điểm hiện tại thì mình hãy nhịn thêm à? 감정적으로 반응하면 일을 그르칠 뿐입니다. Nếu như mà mình phản ứng mang tính cảm xúc thì chỉ làm cho chuyện nó to ra thôi à? 고난 중에 흘리는 눈물이요 주님이 다 닦아 주십니다. Những giọt nước mắt rơi ra trong khổ nạn Chúa đều sẽ lau ráo cho mình à? 요한계시록에 천국에 대한 표현이 Ở 나오는데 trong sách Khải Huyền có miêu tả về thiên đàng à? 주님이 눈물을 닦아 주신다라고 했잖아요. Ở trong đó có miêu tả thiên đàng là nơi mà sẽ được Chúa lau ráo nước mắt đúng không ạ? 네, 주님 때문에 흘리는 눈물 주님이 다 아십니다. Những giọt nước mắt rơi vì Chúa đều biết hết à? 네, 주님이 영원히 닦아 주실 거예요. Chúa sẽ lau ráo đời đời cho chúng ta. 우리 고난 중에 감정적으로 반응하지 맙시다. Ở trong khổ nạn chúng ta đừng phản ứng mang tính cảm xúc à? 그리고 이 다윗은요 Và David à? 그 궁급한 상황에서 먼저 기도했습니다. Trong hoàn cảnh rất khốn cùng, điều đầu tiên David làm là cầu nguyện à? 사무엘상 30장이요. Chúng ta cùng mở sách Samuel nhất đoạn 30 ạ. 8절에 Câu 8 à? 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. David 다윗이 câu hỏi Đức 여호와께 Giê-hô-va, con 묻자와 phải đuổi theo 가로되 đám quân 내가 này 이 không? 군대를 Con sẽ bắt 쫓아가면 kịp họ không? 미치겠나이까? Đức Giê-hô-va 여호와께서 phán, hãy đuổi theo 대답하시되 chúng. Chắc chắn 쫓아가라 con sẽ 내가 theo kịp 반드시 và giải cứu 미치고 tất cả những người bị 정령도로 bắt. 찾으리라. 이상하지 않아요? Không kỳ hay sao ạ? 사람의 생각을 해보면요. Nếu như mà suy nghĩ theo cái cách của con người 기도할 시간이 어디 있어요? thì lấy đâu ra thời gian cầu nguyện nữa à? 빨리 쫓아가야죠. Bây giờ phải chạy đuổi theo nhanh à? 빨리 아말렉 군대 쫓아가서 내 아내와 아이들을 찾아와야죠. Phải chạy đuổi theo quân Amalek thật nhanh để lấy về vợ và con à? 상식적으로 그게 더 빠를 것 같잖아요. Làm như vậy theo thường thức thì nó sẽ nhanh hơn đúng không ạ? 그게 빠른 게 아닙니다. Nhưng mà nó không phải là cách nhanh à? 다윗은 먼저 기도했습니다. Điều đầu tiên David làm là cầu nguyện à? 다윗은 크게 궁급하여질 때 하나님께 여쭤봤습니다. Khi mà ở trong cảnh nguy khốn, rất nguy khốn thì David đã cầu nguyện lên Đức Chúa Trời trước tiên à? 그러니까 하나님이 Vì 도와주시잖아요. vậy nên Đức Chúa Trời đã giúp đỡ à? 우리가 크게 궁급하여질 때는요. Khi mà chúng ta ở trong cái hoàn cảnh rất khốn cùng à? 잘못하면 내 생각대로 먼저 반응할 수 있습니다. Nếu sai thì chúng ta cũng có thể phản ứng theo cái cách của mình à? 내 경험대로 먼저 행동할 수도 있습니다. Chúng ta cũng có thể hành động theo cái phương thức của mình à? 아니면 주변 사람들에게 도움을 구할 수도 있을 Hay chúng 것입니다. ta cũng có thể tìm kiếm cái sự giúp đỡ của người xung quanh à? 그게 답은 아닙니다. Đó không phải là đáp án à? 그렇다고 해서 우리가 완전한 답을 얻을 수 있는 건 아닙니다. Cũng không phải vì vậy mà chúng ta có thể có được một cái đáp án hoàn hảo à? 기도가 먼저입니다. Sự cầu nguyện là đầu tiên à? 하나님께요. Đối với Đức Chúa Trời à? 나의 아버지께요. Với cha của mình à? 그게 믿음입니다. Đó chính là đức tin à? 그게 하나님을 의지하는 사람입니다. Đó chính là người dựa dẫm vào Đức Chúa Trời à? 다윗은 무엇보다 먼저 기도했습니다. David đã cầu nguyện đầu tiên à? 결국에는요. 아내들, 자녀들을 다 찾아왔어요. Rồi cuối cùng David đã tìm lại được vợ và các con à? 야, 그러면 어떻게 다윗은 그렇게 크게 궁급하여졌을 때 기도를 먼저 했을까요? Mà làm thế nào mà ở trong một cái hoàn cảnh rất nguy khốn như vậy, David lại có thể dâng lời cầu nguyện lên trước tiên à? 우리도 이런 신앙이 되면 얼마나 좋을까요? Chúng ta mà cũng có đức tin như thế này thì tốt biết bao à? 그 비결이 무엇이었을까요? Bí quyết ở đây là gì ạ? 다윗은 평소에 하나님께 기도하던 사람이었습니다. Tại vì David có vẻ như thường nhật cũng là người luôn cầu nguyện với Đức Chúa Trời à? 시편이 150편까지 있는데요. Thi Thiên thì có đến đoạn 150 à?
절반이 75편이잖아요. 75편 그 이상을 다윗이 기록했습니다. Một nửa là 75 và trên 75 đoạn đó là do David ghi chép à? 그게 다윗의 기도예요. Đó là lời cầu nguyện của David à? 그러니까 평소에 다윗은 하나님께 기도했고요. Tức là thường nhật David cũng cầu nguyện với Đức Chúa Trời à? 그리고 그 기도 응답을 받았습니다. Và ông đã nhận được sự ứng đáp trong lời cầu nguyện à? 그러니까 하나님에 대한 믿음이 있잖아요. Bởi vậy nên ông có đức tin nơi Đức Chúa Trời à? 그러니까 어려움에 빠졌을 때 먼저 하나님께 기도를 했던 Nên 겁니다. khi mà ở trong hoàn cảnh khó khăn thì điều đầu tiên ông làm là cầu nguyện với Đức Chúa Trời à? 경험이 있으니까. Ông có kinh nghiệm rồi à? 어떤 분들은 고난 중에 자포자기하시는 분들도 계십니다. 낙심하는 분들이 계셔요. Ở trong cũng có người ở trong hoàn cảnh khó khăn thì nản lòng à? 어떤 분들은 힘들지만 내색하지 않은 분들도 있습니다. Cũng có người mặc dù mệt mỏi nhưng mà không có làm lộ cái đó ra vẻ ngoài à? 고난 중에. Khi mà ở trong khổ nạn ấy à? 왜냐하면 주변 사람들이 힘들어할까. Tại vì sợ những người xung quanh cũng mệt mỏi theo à? 그것도 답은 아니에요. Nhưng mà cái đó nó cũng không phải là đáp án à? 답은요. Đáp án ở đây à? 고난 중에는 먼저 기도하는 거예요. Đó là trong khổ nạn thì chúng ta cầu nguyện với Đức Chúa Trời trước tiên à? 하나님께. Với Đức Chúa Trời à? 우리도 이제 연습해 봅시다. Bây giờ chúng ta cũng hãy luyện tập đi à? 경건에 이르기를 연습하라. Hãy luyện tập để đạt đến sự tin kính à? 사소한 것부터 하나님께 먼저 기도해 봅시다. Chúng ta hãy cầu nguyện với Đức Chúa Trời từ những cái nhỏ nhặt nhất à? 그러면요. Nếu vậy thì à? 너무나 세심하신 하나님의 기도 응답을 받을 수 있어요. Chúng ta có thể đón nhận được sự ứng đáp từ Đức Chúa Trời là một đấng rất tỉ mỉ à? 다윗이 백성들에게 했던 말을 찾아봅시다. Chúng ta hãy cùng nhìn vào lời mà David đã nói với dân chúng à? 시편 62편 Thi Thiên đoạn 62 à? 팔절에요. Câu 8 à? 다윗의 시입니다. Đây là thơ của David à? 구약성경 845페이지. Trang 640 ạ. 팔절 같이 읽어볼까요? Câu 8 chúng ta cùng đọc. 백성들아 시시로 저를 의지하고 그 앞에 마음을 토하라. 하나님은 우리의 피난처 시로다. nương náu của chúng ta. 어떻게 다윗은 백성들에게 이렇게 담대하게 말할 수 있었을까요? Làm thế nào mà David có thể nói với dân chúng một cách mạnh dạn dạn dĩ như thế này à? 백성들아 Hỡi dân chúng, 시시로 언제나 늘 하나님을 의지해라. hãy tin cậy Ngài luôn luôn. 하나님 앞에 마음을 토해내라. Hãy dốc đổ nỗi lòng mình ra trước mặt Đức Chúa Trời. 그 어떤 마음이든지 먼저 하나님께 말씀을 드려라 기도로. Hãy dùng lời cầu nguyện dâng lên với Đức Chúa Trời về tấm lòng của mình. 하나님은 우리의 피난처시로다. Đức Chúa Trời là nơi nương náu của chúng ta. 자기가 그런 경험을 했거든요. Vì sao? Vì David đã có trải nghiệm vậy. 다윗이 하나님을 의지했고 David đã dựa dẫm vào Đức Chúa 그 Trời. 하나님의 앞에 마음을 토했습니다. David đã dốc đổ tấm lòng của mình trước Đức Chúa Trời à? 하나님을 먼저 의지했습니다. David đã dựa dẫm vào Đức Chúa Trời trước tiên à? 그때 피난처 되신 하나님을 만났던 거예요. Lúc đó David đã gặp được Đức Chúa Trời là nơi nương náu à? 여러분, 우리에게 반복되는 어려움이 찾아올 때가 있습니다. Thưa mọi người, cũng có lúc mà khó khăn nó tìm đến chúng ta lặp đi lặp lại à? 왜 하나님께서 반복되는 어려움을 우리에게 주시는 걸까요? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại cho phép những cái khó khăn đó nó lặp lại với chúng ta? 이번에는 나를 의지하고 극복하라고 하나님이 허락하시는 거예요. Đó chính là để cho lần này mình có thể khắc phục bằng việc dựa dẫm vào Đức Chúa Trời à? 그러면서 하나님에 대한 믿음이 자라는 거거든요. Như vậy thì nhờ đó mà đức tin hướng đến Đức Chúa Trời của chúng ta có thể được tăng trưởng à? 우리가 크게 궁급해질 때는 정말 하나님을 의지할 때입니다. Khi mà chúng ta ở trong hoàn cảnh rất nguy khốn ạ, đó là lúc chúng ta cần phải dựa dẫm vào mình Đức Chúa Trời à? 기도할 때입니다. Đó là khi mà chúng ta cần cầu nguyện à? 여러분, 이 시글락 사건이 이제 끝났습니다. 다윗과 그의 사람들이 아내들과 아이들을 찾아왔어요. Thưa mọi người, sự việc ở Siếc-lác nó đã kết thúc ở đó. David cùng với những người thuộc về mình đã tìm lại được vợ con à? 그리고 아까 블레셋과 이스라엘이 싸우려고 그랬잖아요. Và trong trận chiến giữa Philippines định đánh nhau với lại Israel, 아기스가 다윗을 그 전쟁에 참여하지 못하게 하고 보냈지 않습니까? Ác-kích chẳng phải là gửi David đi để David không có tham gia vào trận chiến đó đúng không ạ? 그 전쟁에서 이스라엘의 왕인 사울이 죽습니다. Và trong trận chiến đó thì vua Saul đã chết à? 다윗을 그렇게 죽이려고 했던 사울이 죽었습니다. Saul, một người muốn giết David như vậy, đã chết ở trong đó à? 사울을 통해서 허락하신 하나님의 고난, 이 끝나는 순간이에요. Đó là khoảnh khắc mà những khó khăn Đức Chúa Trời ban cho thông qua Saul nó kết thúc à? 고난이 끝나는 시간이 있습니다. Đó chính là cái thời điểm mà kết thúc khổ nạn à? 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng vậy à? 언제까지나 고난이 있는 건 아니에요. Khổ nạn không phải là nó cứ sẽ kéo dài mãi à? 언젠가 하나님이 끝내주시는 날이 있습니다. Sẽ có ngày mà Đức Chúa Trời cho nó kết thúc à?
근데 우리가 고난을 겪으면서 알게 되는 것은 Nhưng mà có một điều mà chúng ta có thể biết được rằng khi mà trải qua khổ nạn ấy ạ, 고난을 통해서 내 믿음이 성장됐다라는 것이죠. đó là thông qua khổ nạn mà đức tin của chúng ta được trưởng thành ạ. 예. 자, 오늘 말씀을 세 가지 새 성경 구절로 정리를 해보겠습니다. Bài giảng ngày hôm nay sẽ được sắp xếp lại bởi 3 câu kinh thánh ạ. 마칠게요. Và kết thúc ạ. 요한 1서 2장입니다. Sách Giăng nhất đoạn 2 ạ. (11절) Câu 11 ạ. 요한 1서 2장 11절 Giăng nhất đoạn 2 câu 11 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그의 Nhưng ai ghét 형제를 anh em 미워하는 mình 자는 thì ở trong 어두움 bóng 가운데 tối, 있고 bước đi trong bóng 또 tối và 어두움 không biết mình 가운데 đi 행하며 đâu, 갈 vì bóng 곳을 tối 알지 đã làm mù 못하나니 mắt người. 이는 어두움이 그의 눈을 멀게 하였음이라. 여기 형제를 미워했던 자가 아니라 형제를 미워하는 자입니다. 현재형입니다. Ở đây có nói rằng là ai ghét anh em mình là thì hiện tại đấy ạ. 우리가 형제 자매를 미워하는 마음이 들 수도 있잖아요. Mình cũng có thể có tấm lòng ghét anh em mình à? 아니에요? Không ạ? 다들 천사 같으신가 봅니다. Có vẻ như là trong mắt mọi người ai cũng như thiên sứ à? 미워하는 마음이 들 때가 있잖아요. Cũng có khi mình có tấm lòng ghét bỏ đúng không ạ? 근데 형제를 미워하는 자, 내가 지금 누군가를 미워하고 있다면 Ở đây có nói rằng là ai ghét anh em mình, tức là nếu như mà mình đang có ghét một ai đó à, 어둠 가운데 있는 거예요. thì là mình đang ở trong bóng tối à? 갈 곳을 알지 못해요. 어떻게 해야 될지 그 갈피를 잡지를 못해요. Và mình không có thể biết được rằng mình phải đi đâu à? 사울이 그랬습니다. Saul cũng vậy à? 사울은 미워하는 마음이 들었습니다. Saul đã có tấm lòng ghét bỏ à? 시기하는 마음이 Đã 들었습니다. có tấm lòng ganh tị à? 그 미워하는 마음을 주님 안에서 잘 처리하지 못했어요. Tấm lòng ganh tị ghen ghét đó đã không được xử lý tốt ở trong Chúa à? 그래서 다윗에게 해서는 안 되는 행동을 했잖아요. Bởi vậy nên Saul đã làm những việc mà không được phép làm với David đúng không ạ? 다윗에게 창을 2번이나 던졌습니다. Saul đã ném giáo vào David những 2 lần à? 10년이나 다윗을 죽이려고 했습니다. Và Saul đã định đuổi giết David trong suốt 10 năm đúng không ạ? 이랬던 사울에게 마음의 평강이 있었을까요? 없었을까요? Và đối với Saul thì liệu rằng có sự bình an ở trong này được không ạ? 있었어요? 없었어요? Có hay không ạ? 없죠. Không ạ. 사실 가장 힘든 사람은 사울이었을 겁니다. Thực tế người mệt mỏi nhất ở đây là Saul ạ. 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng vậy ạ. 아직도 누군가를 용서하지 못하셨다면 Nếu như mà mình vẫn có ai vẫn chưa tha thứ được 용서해 주셔요. thì mình hãy tha thứ ạ. 그게 나에게 가장 큰 유익입니다. Đó chính là cái sự hữu ích lớn đối với chúng ta. 그리고 예수님의 명령이기도 합니다. Và đó cũng là mệnh lệnh của Đức Chúa Giêsu ạ. 네, 내가 너희를 용서한 것처럼 너희도 용서해라. Như ta đã tha thứ cho các con thể nào thì các con cũng hãy tha thứ cho nhau thể ấy. 내가 너를 불쌍히 여김과 같이 너도 내 동관을 불쌍히 여김이 마땅치 아니하냐. Như ta thương xót con thể nào thì các con cũng phải thương xót nhau thể ấy. 너희가 각각 중심으로 형제를 용서하지 아니하면 내 천부께서도 너희에게 이와 같이 하시리라. 중심으로 형제를 용서하지 않으면 Nếu như thật lòng các con không tha thứ cho anh em mình 하나님께서도 너희를 용서하지 않으실 거야. thì Đức Chúa Trời cũng sẽ không tha thứ cho anh em. 그러면 안 되겠죠. Như vậy thì không được đúng không ạ? 부정적인 마음은 주님 안에서 다 풀어버리셔요. Những tấm lòng tiêu cực thì chúng ta phải loại bỏ nó, giải tỏa nó thật tốt ở trong Chúa. 자, 그리고 고린도후서 1장 Và Cô-rin-tô 2. Cô-rin-tô 2 đoạn 1 ạ. 구절입니다. Câu 9 ạ. 고린도후서 1장 9절 Cô-rin-tô 2 đoạn 1 câu 9 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. 우리 Chúng tôi cảm thấy 마음에 như mình 사형 đã phải 선고를 nhận 받은 án 줄 tử 알았으니 hình, nhưng điều 이는 này 우리로 đã khiến 자기를 chúng 의뢰하지 tôi 말고 không còn nhờ 오직 cậy vào chính 죽은 mình 자를 nữa, 다시 mà tin cậy nơi 살리시는 Đức Chúa Trời 하나님만 đấng khiến kẻ 의뢰하게 chết sống lại. 하심이라. 마음의 사형 선고를 받을 정도니까 사도 바울이 얼마나 힘들었다는 거예요. Như nhận bản án tử hình ở trong lòng thì tức là tấm lòng của sứ đồ Phaolô khổ sở biết bao à. 바울이 느낀 거죠. 이제 죽었구나. Cái điều mà Phaolô cảm nhận ở đây giống như là bây giờ sắp chết rồi. 근데 왜 하나님이 그런 상황을 Nhưng mà tại 허락하셨냐면 sao Đức Chúa Trời lại cho phép điều này xảy ra? 자기를 의뢰하지 않고 오직 하나님만 의뢰하게 하심이라. Để ông không còn nhờ cậy vào chính mình nữa mà tin cậy nơi Đức Chúa Trời.
우리는 고난 중에 하나님만 의뢰하게 됩니다. Khi ở trong khổ nạn thì chúng ta chỉ dựa dẫm vào Đức Chúa Trời à? 어떤 하나님이요? Là Đức Chúa Trời như thế nào à? 죽은 자를 살리시는 하나님이요. Là Đức Chúa Trời đấng khiến kẻ chết sống lại à? 능력이 무한하신 하나님이시요. Là Đức Chúa Trời đấng có quyền năng vô hạn à? 그리고 나를 죽었던 나, 죽은 자였던 나를 사랑으로 구원해 주신 분이 하나님이십니다. Và là Đức Chúa Trời đấng đã khiến cho một kẻ chết như mình nhận được sự cứu rỗi và sống lại à? 그래서 우리가 크게 궁급하여질 때는 하나님만 의뢰할 때입니다. Bởi vậy nên khi mà chúng ta ở trong cái hoàn cảnh rất nguy khốn, đó là lúc mà chúng ta tin cậy và dựa dẫm vào mình Đức Chúa Trời à? 마지막으로 야고보서 5장 Câu mục cuối cùng là sách Gia Cơ đoạn 5 à? 11절이요. Câu 11 à? 야고보서 5장 11절. Sách Gia Cơ đoạn 5 câu 11 à? 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 보라, 인내하는 자를 chúng ta 우리가 gọi những 복되다 người kiên 하나니 định là có phước. 너희가 Anh 욥의 em đã 인내를 nghe nói về sự 들었고 kiên định của 주께서 Job 주신 và thấy 결말을 được mục đích của 보았거니와 Chúa. Vì 주는 Chúa đầy 가장 lòng xót 자비하시고 thương và nhân 긍휼히 từ. 여기는 자신이라. 아까 말씀드린 것처럼 욥이 극심한 고난 중에 있을 때 세 명의 친구들이 찾아왔습니다. Giống như nãy chia sẻ khi mà Job ở trong cái hoàn cảnh cùng cực khó khăn thì ba người bạn đã tìm đến với Job à? 욥의 친구들이 욥에게 뭐라고 했는 줄 아세요? Mọi người có biết là những người bạn của Job đã nói gì với Job không ạ? 욥, 네가 죄를 지었으니까 하나님의 벌을 받는 거야. Job, vì anh phạm tội nên Đức Chúa Trời phạt anh đấy. 네가 지은 죄에 비해서 하나님이 주신 벌은 가벼운 거야. So với tội mà anh mắc thì hình phạt của Đức Chúa Trời còn nhẹ đấy. 야, 지금 자식이 죽은 사람한테 그런 얘기를 합니다. Người ta đang nói như vậy với một người đang mất con à? 어이가 없잖아요. Rất là vô lý đúng không ạ? Hết nói nổi à? 욥은 너무나 힘들었을 겁니다. Có lẽ rằng nhầm Job ạ, rất Vì- là buồn ạ. 왜 나에게 이런 고난이 찾아왔는지. Tại vì sao lại một cái khổ nạn như thế này lại xảy đến với mình? 우리가 고난이 힘든 것 중에 하나가 이유를 모를 때잖아요. Có những cái lúc mà khổ nạn đến mà mình không biết lý do ấy à? 근데 욥기 마지막에 보면 하나님이 나타나셔요. Nhưng mà vào lúc cuối cùng thì Đức Chúa Trời đã hiện ra với Job à? 욥에게 왜 고난을 주셨는지 설명해 주시지 않습니다. Đức Chúa Trời không có giải thích cho Job tại sao Đức Chúa Trời lại cho phép những khổ nạn đó đến với Job à? 그냥 하나님께서는 우주 만물을 어떻게 창조하셨는지 쫙 말씀해 주세요. Mà Đức Chúa Trời nói cho Job biết là ta đã sáng tạo vũ trụ này như thế nào. 왜 그러셨을까요? Tại vì sao lại vậy à? 하나님이 왜 우주 만물을 창조하셨습니까? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại sáng tạo ra vạn vật và vũ trụ này à? 하나님의 영광을 위해서 Vì vinh quang của Đức Chúa Trời 그리고 우리를 위해서잖아요. và vì chúng ta. 우리가 이 땅에 살기 좋게 너무나 완벽한 환경을 만들어 주셨잖아요. Chúa đã tạo ra một cái hoàn cảnh rất phù hợp và tuyệt vời để cho chúng ta có thể sống được đúng không ạ? 우리를 사랑하시니까. Vì Ngài yêu thương chúng ta. 고난도 그렇습니다. Khổ nạn cũng vậy à? 하나님께서 욥에게 고난의 이유를 설명해 주시진 않았어요. Đức Chúa Trời không có giải thích cho Job về cái khổ nạn mà mình ban cho à? 창조에 대해서 말씀해 주셨습니다. Mà Đức Chúa Trời nói về sự sáng tạo à? 왜 우리에게 고난을 주실까? Tại vì sao Ngài lại cho phép sự khổ nạn đến với chúng ta? 네, 우리를 사랑하시니까요. Đó là vì Ngài yêu thương chúng ta, 우리를 정금과 같이 단련시키시려고요. là để tôi luyện chúng ta ra như vàng ròng à? 그래서 하나님의 영광을 위해 살 수 있도록 도와주시는 거예요. Nên Ngài giúp đỡ để cho chúng ta có thể sống vì vinh quang của Đức Chúa Trời à? 하나님이 어떤 분이시냐? Đức Chúa Trời là đấng như thế nào à? 주는 가장 자비하시고 Chúa là đấng từ bi nhất à? 나를 가장 긍휼히 여기시는 분입니다. Là đấng thương xót chúng ta nhất à? 그 주님이 허락하신 시간이라면 Nếu như là thời giờ mà Chúa đó cho phép à, 뭔가 하나님의 크신 뜻이 있는 겁니다. thì chắc chắn là sẽ có một cái ý muốn to lớn nào đó của Đức Chúa Trời sẽ xảy ra ở trong đó à? 그러겠죠? Sẽ là như vậy đúng không ạ? 맞습니까? Có 아닙니까? đúng hay không ạ? 네. 그래요. 어쨌든 우리가 크게 궁급하여질 때가 있습니다. Có khi chúng ta ở trong cái hoàn cảnh rất nguy khốn à? 네, 생각대로 너무 반응하지 마시고요. Nên là 네, 생각에 따라 감정에 따라 반응하지 마시고 chúng ta thì đừng có làm theo cái suy nghĩ của mình à? 꼭 하나님을 의지해 보셔요. Mà chúng ta nhất định hãy dựa dẫm vào Đức Chúa Trời nha. 네, 하나님이 도와주실 겁니다. Đức Chúa Trời sẽ giúp đỡ à? 기도 Chúng 마치겠습니다. ta cùng cầu nguyện à? 하나님 참으로 Chúng con 감사드립니다. thực lòng dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Trời. 저를 너무나 아끼시고 사랑하셔서 여러 고난들을 허락해 주심에 감사드립니다. Chúa rất thương tiếc và rất là thương xót chúng con. 고난 가운데 주님만을 더욱 의지하길 원합니다. Chúng con mong muốn rằng ở trong khổ nạn chúng con chỉ dựa dẫm vào mình Đức Chúa Trời. 저희와 늘 함께 하시며 저희를
너무나 사랑하시는 그 하나님을 잊지 않도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con không quên đi Đức Chúa Trời là đứng luôn ở cùng và giúp đỡ chúng con. 여러 가지 고난 중에 있는 분들이 있습니다. Cũng có nhiều anh chị em đang ở trong khổ nạn. 믿음으로 인내할 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho mọi người có thể nhẫn lại bằng đức tin. 그래서 육체의 남은 때에 복음을 위해 주의 영광만을 위해 힘껏 살아갈 수 있도록 phần đời 인도해 Xin 주시옵소서. Chúa dẫn dắt để phần đời còn lại chúng con chỉ sống vì tin lành và vì công việc của Chúa. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.